lên phía trước này ạ? 추워서. Tại vì lạnh à? 네, 여기 추운 자리입니다. Đây là vị trí rất lạnh lẽo ạ. 여기 두 자리 남았어요. Ở đây còn 2 chỗ nữa. 네, 앞에 오세요. Xin mời những người cuối cùng lên đây ạ. 왜냐면 우리 형제님도 오세요. Hai người anh em lên đây luôn đi ạ. vũ 형제님하고 호 형제님. Người anh em Vũ và người anh em Hồ ạ. 이제 중간에 오시는 분들이 많이 계셔가지고 Tại vì giữa chừng sẽ có nhiều anh chị em đến ạ. 뒤에 자리를 남겨두어야 돼요. Nên là chúng ta phải để trống những cái chỗ đằng sau cho mọi người ngồi ạ. 잠깐 같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 사랑이 많으신 아버지 하나님, 저희들을 구원해 주신 은혜 감사를 Chúng 드립니다. con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa Trời là Cha yêu thương đã cứu vớt chúng con. 늘 저희들을 기다려 주시고 용서해 주시고 또 참아 주시는 주님 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa là đấng luôn nhẫn nhịn, nhịn nhục tiếp nhận chúng con. 주님의 은혜를 늘 기억하고 우리가 그 은혜를 보답하는 삶을 살 수 있도록 Để 도와주시옵소서. xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con luôn nhớ ân điển của Chúa và sống một đời sống báo đáp ân điển này. 주님, 우리의 연수가 짧다는 것을 우리에게 늘 일깨워 주시고 Xin Chúa luôn làm cho chúng con ghi nhớ rằng số ngày của chúng con còn rất ít. 이 짧은 인생을 살아가는 가운데 우리가 어떤 일을 하고 또 무엇을 위해 살아가야 할지 알려주시기 원합니다. Xin Chúa cũng cho chúng con biết chúng con phải làm gì và phải làm điều nào trong thời gian ngắn ngủi này. 주님, 아무쪼록 저희들 삶 가운데 귀한 영혼들을 만나게 해주시고 주님의 복음을 전하기 위해서 우리가 하루하루 살기를 원합니다. Chúng con mong muốn rằng trong đời sống của chúng con có thể gặp các linh hồn và truyền giao tin lành quý báu của Chúa cho những linh hồn này. 주님, 오늘도 주님의 사랑하는 자녀들 한 자리 모였습니다. Chúa, hôm nay những linh hồn mà yêu thương Chúa cũng đang nhóm lại ở đây. 우리에게 합당한 것을 늘 알려주시고 Xin Chúa luôn cho chúng con biết điều thích đáng. 우리 마음속에 새로운 마음을 창조해 주시기 원합니다. Và xin Chúa sáng tạo tấm lòng mới trong tấm lòng chúng con. 우리가 하루하루 살면서 주님을 닮아갈 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để cho chúng con sống mỗi ngày với hình ảnh giống với Chúa. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 아멘. 예, 에스더 Chúng ta 찾아보겠습니다. cùng mở sách EST ạ. 예, 우리 지난 시간에 에스더 같이 공부했는데요. Tuần trước chúng ta vừa học sách EST với nhau ạ. 예, 지난 시간에는 에스더서에 나와 있는 하나님의 섭리에 대해서 좀 생각해 보았습니다. Tuần trước thì chúng ta đã cùng học về sự chủ tể của Đức Trời thông qua sách EST có liên quan gì với chúng ta. 오늘은 에스더를 통한 교훈을 좀 생각해 보도록 Và ngày hôm nay 하겠습니다. thì chúng ta sẽ cùng đón nhận bài học thông qua sách EST ạ. 예, 에스더 4장입니다. Sách EST đoạn 4 ạ. 예, 13절부터 16절까지 Từ câu 13 đến câu 16 ạ. 제가 읽겠습니다. Thầy sẽ đọc. 모르드게가 그를 시켜 에스더에게 회답하되 너는 왕궁에 있으니 모든 유다인 중에 홀로 면하리라 생각지 말라. Mardoche bảo họ nói lại với bà EST, đừng tưởng rằng ở trong cung vua con sẽ thoát khỏi tai họa sẽ xảy đến cho tất cả những người Do Thái khác. 이때에 내가 만일 잠잠하여 말이 없으면 유다인은 다른 데로 말미암아 노임과 구원을 얻으려니와 너와 내 아비 집은 멸망하리라. 내가 왕후의 위를 얻은 것이 이때를 위함이 아닌지 누가 아느냐. Nếu con nín lặng trong lúc này thì dân Do Thái hẳn sẽ được trợ giúp và giải cứu bằng cách khác. Song con và nhà cha con sẽ bị diệt vong. Nhưng nào ai biết rằng vì cớ thời điểm như thế này mà con được ngôi hoàng hậu sao? 에스더가 명하여 모르드게에게 회답하되 Bà EST sai người trả lời với Mardoche rằng 당신은 가서 수산에 있는 유다인을 다 모으고 나를 위하여 금식하되 밤낮 3일을 먹지도 말고 마시지도 마소서. 나도 나의 시녀로 더불어 이렇게 금식한 후에 규례를 어기고 왕에게 나아가리니 죽으면 죽으리이다. Xin triệu tập tất cả người Do Thái ở Su-sơ lại, rồi hãy vì con mà kiêng ăn trong 3 ngày đêm, đừng ăn hay uống gì hết. Con và các nữ tỳ của con cũng sẽ kiêng ăn nữa. Sau đó con sẽ vào chầu vua, là việc trái luật pháp, nhưng nếu phải chết thì con chết. 예,
당시에 바사 제국은요, 천하를 다스리는 큰 제국이었습니다. Đế quốc Asan Ba Tư ngày đó là một đế quốc mạnh và cai trị nhiều nước ạ. 아하수에로는 그 제국의 왕이죠. Và vua Aseru chính là vị vua của đế quốc 그래서 đó đúng không ạ? 이 하나님을 보면은 Nếu như nhìn vào Đức Chúa Trời ạ, 하나님은 만국을 다스리는 만왕의 왕이잖아요. Đức Chúa Trời là vua của muôn vua và cai trị tất cả các quốc gia đúng không ạ? 그래서 이 아하수에로는 Vua Aseru ạ, 하나님을 의미하는 사람일 수 là 있습니다. người ý chỉ về Đức Chúa Trời ạ. 그리고 이 하만은 Và Haman ạ, 유대인을 죽이려고 했잖아요. là người đã định giết dân Do Thái đúng không ạ? 이제 온갖 거짓말로 Dùng những lời nói dối của mình 나쁜 계획을 세우고 và xây dựng những kế hoạch xấu ạ. 이 사단이 하는 일이죠. Đó là việc mà ma quỷ làm đúng không ạ? 그래서 이 하만은 사단의 그림자가 되는 Nên là 겁니다. Haman chính là hình ảnh tượng trưng của ma quỷ ạ. 모르드게는 에스더를 양육했습니다. Mardoche là người đã nuôi dưỡng 예, Esther ạ, 에스더를 사랑해 줬습니다. và đã yêu thương Esther ạ, 그리고 에스더가 성장할 수 있도록 và 도왔습니다. đã giúp đỡ cho Esther có thể trưởng thành ạ. 우리 예수님이 하시는 일이죠. Đây cũng là việc mà Đức Chúa Giêsu đã làm đúng không ạ? 예수님은 영혼을 사랑하시고 Đức Chúa Giêsu yêu thương linh hồn ạ, 우리 성도들을 사랑해 주시고 và yêu thương các tín hữu ạ, 또 và 양육하시잖아요. dưỡng dục đúng không ạ? 예, 모르드게는 예수님의 그림자가 되는 겁니다. Mardoche chính là hình ảnh tượng trưng cho Đức Chúa Giêsu ạ. 그래서 에스더는 Và Esther ạ, 성도의 그림자이자 교회의 그림자가 되고요. vừa là hình ảnh về tín hữu và vừa là hình bóng của hội thánh ạ. 예, 그래서 에스더의 모습을 우리가 자세히 보고 교훈을 받을 필요가 있습니다. Nên là chúng ta cần phải nhìn kỹ vào hình ảnh của Esther để đón nhận bài học ạ. 예, 에스더서를 생각하면 뭐가 Khi mà 생각납니까? nghĩ đến sách Esther thì chúng ta sẽ nghĩ đến điều gì ạ? 죽으면 죽으리이다. Nếu phải chết thì sẽ chết. 그죠? 아주 đúng 유명한 말을 에스더가 남겼습니다. Esther đã để lại một câu rất nổi tiếng ạ. 예, 그런데 에스더가 처음부터 이 말을 할 수 있었던 것은 Nhưng mà không 아니고요. phải ngay từ ban đầu Esther đã có thể nói lời này ạ. 예, 에스더도 두려움이 있었고 Esther cũng đã có sự sợ hãi ạ, 담대하지 và 못했습니다. cũng không có thể dạn dĩ can đảm ạ. 그런데 모르드게를 통해서 Thế nhưng thông qua Mardoche ạ, 이 믿음을 가질 수가 있었고 bà đã có thể mang theo đức tin 또 용기와 담대함을 얻을 수 và 있었습니다. có thể đón nhận được dũng khí cũng như sự dạn dĩ ạ. 그래서 이 4장에 보시면요. Nên như nội dung ở trong đoạn 4 này, 여기에 기도도 나오죠. trong này có nói đến sự cầu nguyện đúng không ạ? 이 금식한다는 게 이게 기도를 말하는 거예요. Việc kiêng ăn ở đây là nói về việc cầu nguyện đấy ạ. 또 교제도 나오죠. Và cũng nói đến sự thông công đúng không ạ? 또 결심도 나오죠. Cũng nói đến quyết tâm 또 믿음에 대한 부분도 나오죠. và còn nói đến phần liên quan về đức tin ạ. 네. 그 우리 신앙생활에 꼭 필요한 것들이 여기 다 들어 Ở 있습니다. trong này đều có những điều cần thiết cho đời sống đức tin của chúng ta ạ. 네. 일단은 Trước tiên ạ, 이 에스더라는 인물을 좀 생각해 보면은 nếu như chúng ta nghĩ về nhân vật Esther ạ, 에스더 2장 한번 보시죠. chúng ta cùng mở Esther đoạn 2 ạ. 에스더 2장 7절입니다. Esther đoạn 2 câu 7 ạ. 저의 삼촌의 딸 하다사 곧 에스더는 부모가 없고 용모가 곱고 아리따운 처녀라. 그 부모가 죽은 후에 모르드게가 자기 딸같이 양육하더라. Ông nuôi dưỡng con cái của cậu mình, cô gái ấy tên là Hadassah, tức Esther, vì cô không còn cha mẹ. Cô ấy có dung nhan đẹp đẽ. Khi cha mẹ cô qua đời, Mardoche nhận cô làm con gái mình. 네. 에스더라는 이름은요 페르시아어인데 Cái tên Esther là tiếng Ba Tư ạ, 별이라는 và 뜻입니다. nó có ý nghĩa là ngôi sao ạ. 에스더는 진짜 별과 같은 존재가 됐죠. Esther đã trở thành một tồn tại giống như những ngôi sao đúng không ạ? 그런데 처음부터 별이 아니고요. Nhưng mà ngay từ ban đầu không phải là đã là ngôi sao ạ. 에스더의 출신 배경은요. Bối cảnh xuất thân của Esther. 에스더는 고아였습니다. 고아. Esther là cô nhi ạ. 아마 이 모르드게가 딸같이 양육했다라는 것을 보면 Có lẽ nếu như nhìn vào cái cảnh mà Mardoche nuôi dưỡng con gái ạ, 어린 시절에 부모님이 돌아가신 것 같아요. thì có vẻ như là ba mẹ của Esther đã qua đời lúc bà còn nhỏ ạ. 이 모르드게는 에스더의 삼촌입니까? 사촌입니까? Ở đây ạ, Esther là cậu của Mardoche là cậu của Esther đúng không ạ? 네? 모르드게가 삼촌이에요? 사촌이에요? 여기 오빠라고 돼 있나요? 베트남어로? Samson. 삼촌이라고 돼 있어요? 삼촌이라고 돼 있다고요? Ở trong tiếng Việt thì gọi là cậu đúng không ạ? 맞아요? Đúng ạ. 성경을 잘 읽어야 돼요. Chúng ta phải đọc rõ ạ. 삼촌의 딸이잖아요. Đây là con gái của cậu mình đúng không ạ? 그죠? 삼촌의 딸이면은
Con gái của cậu à? 모르드게가 관계가 어떻게 돼요? Thì mối quan hệ với Mạc Đô Chê thì là gì ạ? 어? 안호 또 뭐 막? 사촌. Là anh họ à? 아마 이제 좀 나이 차이가 있었던 것 같아요. Có vẻ là hai người có cái sự chênh lệch về tuổi à? 네, 모르드게가 이제 딸같이 키웠으니까 우리가 보통 삼촌이다 이렇게 생각을 하는데 Bình thường thì nuôi như là con gái của mình thì mình nghĩ là đấy giống như là người xứng tầm vai cậu đúng không ạ? 아니죠. Nhưng mà không phải đúng không ạ? 사촌이죠. Mà chỉ là anh họ thôi đúng không ạ? 하여튼 우리가 먼저 생각해봐야 될 것은 Nhưng mà cái đầu tiên mà chúng ta cần phải nghĩ đến ở đây 이 에스더가 출신 배경이 좋지 않았다는 겁니다. tức là bối cảnh xuất thân của ECT không có tốt 이 어린 아이들에게 부모라는 것은 굉장히 중요하죠. Đối với trẻ nhỏ thì ba mẹ rất là quan trọng 어린 아이들에게 부모가 미치는 영향력은 굉장합니다. Cái tầm ảnh hưởng của cha mẹ đối với con nhỏ là điều rất quan trọng 부모에 의해서 모든 게 결정이 돼요. 어린 아이들은. Đối với trẻ nhỏ thì mọi thứ nó đều được quyết định bởi cha mẹ 그렇죠? đúng không ạ? 경제적인 환경도, Kể cả hoàn cảnh kinh tế 교육 환경도, hay qua hoàn cảnh giáo dục 또 어린 시절에 형성이 되는 그런 성격, và kể cả những tính cách được hình thành khi còn nhỏ 또 인품, hay nhân phẩm, 도덕성, tính đạo đức, 모든 가치관이 tất cả mọi giá trị quan 어린 시절에 부모의 그 영향력에 결정이 되는 nó 겁니다. đều được quyết định dựa vào sức ảnh hưởng của cha mẹ khi còn bé 그런데 에스더에게는 부모가 없었어요. Nhưng mà ECT thì lại không có ba mẹ 이것은 굉장히 큰 결핍을 말하는 겁니다. Đây là nói về cái sự cảm thấy thiếu hụt rất lớn 그런데 에스더는 Nhưng mà ECT 그런 배경에도 불구하고 mặc dù ở trong cái hoàn cảnh như vậy 잘 자랐잖아요. vẫn lớn lên rất tốt đúng không ạ? 그죠? 왕후가 됐습니다. Bà đã trở thành một phi tần của vua 왕후가 되려면요, Và để có thể trở thành phi tần và hoàng hậu 예, như vậy 보통 사람이 왕후가 되기가 어렵죠. không phải là một người bình thường Một người bình thường không có thể trở thành hoàng hậu được 예. 정말 모든 면에서 뛰어난 사람이 왕후가 될 수 있을 겁니다. Phải là người vượt trội trong mọi mặt thì mới có thể trở thành hoàng hậu được 예. 에스더가 잘 자랐다는 뜻이거든요. Ở đây có mang theo ý nghĩa là ECT đã lớn lên một cách rất tốt 예. 사람의 장래는 Tương lai của con người 출신 배경에 달려 있지 않습니다. nó không có phụ thuộc vào cái hoàn cảnh xuất thân 예. 실제로 사람들을 보면요, Khi mà chúng ta nhìn vào con người ta 정말 부족한 것 없는 가정에서 태어나서 cũng có những người là sinh ra trong gia đình không thiếu thốn gì 망가지는 사람들도 있잖아요. nhưng mà lại hỏng người đúng không ạ? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 근데 반대인 경우도 Nhưng mà 있습니다. cũng có những trường hợp ngược lại 정말 부족한 그런 환경이지만 Mặc dù ở trong một cái hoàn cảnh rất thiếu thốn 예, 훌륭한 사람이 되는 그런 경우도 얼마든지 nhưng mà lại trở 있습니다. thành một người rất tuyệt vời 우리가 돌아보면은 Khi chúng ta nhìn lại 이 문제가 없는 가정이 별로 없어요. thì không có mấy gia đình nào là không có vấn đề cả. 여기 다 여러 가정들이 있잖아요. Ở đây 그렇죠? cũng đều có nhiều gia đình đúng không ạ? 근데 가정들의 그런 상황을 이렇게 살펴보면은 Khi mà nhìn vào hoàn cảnh của mỗi gia đình 다 저마다 크고 작은 여러 가지 문제들을 겪고 있습니다. mỗi gia đình thì đều gặp phải những vấn đề lớn nhỏ khác nhau 그리고 부모도 사람이기 때문에 Và vì ba mẹ cũng chỉ là con người 완벽하지 않거든요. nên cũng không có hoàn hảo 예? 많은 실수를 하게 됩니다. Ba mẹ cũng sai sót nhiều 아이들에게 잘못을 할 때도 있고요. Cũng có khi làm sai với con cái 완전하지 않은 거예요. Vì ba mẹ cũng không hoàn hảo 그런데 Thế nhưng 그런 환경 때문에 사람이 잘못되는 게 아니고요. không phải vì hoàn cảnh như vậy mà con người trở nên hư hỏng đâu 하나님을 알지 못하기 때문에 Mà vì là không biết Đức Chúa Trời 사람들이 잘못되는 겁니다. Mà con người mới trở nên hư hỏng 하나님은요, 모든 그 결핍을 다 채우고도 남아요. Đức Trời là đấng có thể lấp đầy mọi sự thiếu hụt mà còn thừa 내가 비록 어린 시절에 부족한 게 많이 있었다 할지라도 Cho dù thời còn nhỏ chúng ta có nhiều điều thiếu thốn đi nữa 하나님은 그 부족한 것을 다 채우고도 Nhưng mà 남는다니까요. Đức Trời có thể lấp đầy mọi những cái thiếu thốn đó mà còn dư thừa 그러니까 사람의 미래는 Bởi vậy nên tương lai của con người 하나님의 사랑을 아느냐 모르느냐 이게 중요한 겁니다. quan trọng là có biết đến tình yêu thương của Đức Chúa Trời hay không 예. 어떤 사람은 부자로 태어나서 Có người được sinh ra trong gia đình rất giàu có 부족한 것 없는 그런 환경을 누리고 và được tận hưởng cái hoàn cảnh là không thiếu thốn gì 너무 풍족해가지고 và rất là dư dật 하지 말아야 될 것도 막 하는 사람들도 thì 있잖아요. lại đi làm những cái chuyện không nên làm 보통 마약하는 사람들 그렇습니다. Bình thường những người mà chơi ma túy là như vậy 이 마약이 비싸거든요. Mà ma túy thì rất là mắc 그러니까 돈이 많으니까 마약하는 거예요. Nhưng mà vì nhiều tiền nên là chơi ma túy 그런 경우가 있어요. Cũng có trường hợp như vậy 그러니까 무조건 풍족하다고 다 좋은 거 Nên 아니거든요. không phải là cứ dư dật là kiểu gì cũng tốt
근데 돈이 많아도 우울증에 걸리고 Cũng có trường hợp nhiều tiền nhưng mà bị trầm cảm ạ. 부모의 지극한 그런 돌봄이 있음에도 불구하고 Mặc dù có cái sự quan tâm kỹ lưỡng của bà mẹ, 자녀가 엇나가는 경우도 있거든요. nhưng mà cũng có trường hợp là con cái thì lại không có hẳn hoi ạ, đứng đắn. 그런 결핍은요. Thì cái sự thiếu thốn đấy đó ạ, 하나님을 알지 못하는 데서 오는 겁니다. những sự thèm khát đó là nó đến từ việc không biết đến từ 그 Trời ạ. 사람의 그런 미래는 Sự tương lai của con người ạ, 하나님의 사랑을 아느냐 모르느냐 이것이 아주 중요한 역할을 하거든요. nó rất là quan trọng, phụ thuộc vào việc mình có biết Đức Chúa Trời hay không ạ. 이 교회 학교가 참 중요합니다. Nên là trường học hội thánh rất là quan trọng ạ. 그래서 어린 아이들이요. Để các em nhỏ của chúng ta 교회 학교 와서 đến trường học hội 이 thánh, 선생님들에게 học từ các thầy cô giáo, 또 그 가정에서 부족했던 것들을 또 공급받는 그런 경우가 많이 cũng 있거든요. có nhiều trường hợp là nhận được sự cung cấp về những để lấp lại những cái thiếu thốn ở trong gia đình ạ. 그래서 부모님에게 말하지 못하는 것도 아이들이 선생님한테 얘기해요. Cũng có những cái là con cái không có thể nói với ba mẹ nhưng nói với lại thầy cô ạ. 네. 그 말하지 못한다는 건 참 답답한 Cái 일이잖아요. việc mà không thể nói ra thì rất là bức bối đúng 그 không ạ? 부모님한테 얘기하지 못하는 이유가 있겠죠. Nhưng mà có lý do là con cái không có thể nói với cha mẹ ạ. 뭔가 해결이 안 될 것 같아서 얘기 못할 수도 Vì 있고, có thể là cảm giác không có thể giải quyết được nên không nói ạ. 아니면 부모님이 이런 반응을 하실 거야. Hay là sợ rằng ba mẹ sẽ phản ứng như thế này nên không nói. 그래서 말하지 못하는 경우도 있고. Nên là cũng có trường hợp là không nói ra được ạ. 근데 그런 것들을 교회에서 해소할 수 있잖아요. Nhưng mà mình có thể giải tỏa những cái đó ở trong hội thánh đúng không ạ? 보통 누구한테 우리가 얘기합니까? Bình thường thì chúng ta nói với ai ạ? 나를 사랑하는 사람한테 얘기하죠. Mình nói với người mà yêu thương mình đúng không ạ? 나를 미워하는 사람한테 얘기합니까? Chứ mình có nói với người ghét mình không ạ? 얘기 안 하죠. Mình không nói đúng không ạ? 그래서 이 교회는 사랑의 모임이죠. 사랑의 모임, 그죠? Hội thánh là nhóm của tình yêu thương 예, đúng 교회 không ạ? 안에 하나님의 사랑이 있고 Ở trong hội thánh thì có tình yêu thương của Đức Chúa 또 교회 Trời. 안에는 모르드게와 같은 사람들이 있어야 되겠죠. Và ở trong hội thánh phải có người giống như Mạc Đô Chê đúng không ạ? 교회 학교 선생님들은 모르드게와 같은 마음을 가져야 되겠죠. Các giáo viên trong trường hội thánh thì phải mang tấm lòng giống như Mạc Đô Chê đúng không ạ? 예. 그 모르드게가 에스더를 딸같이 양육했다는 것은 Cái việc mà Mạc Đô Chê nuôi dưỡng Esther giống như con gái, 아무리 뭐 사촌이라도 cho dù là anh họ đi nữa, 딸같이 양육하는 건 쉽지가 않습니다. thì cái việc nuôi dưỡng giống như con gái thì cũng không phải là điều dễ, 그렇잖아요. đúng không ạ? 부모의 역할을 하려면 많은 희생이 Để có 필요한데 thể đóng vai trò của cha mẹ thì phải hy sinh rất nhiều ạ. 사랑이 있었단 얘기예요. Tức là phải có yêu thương ạ. 모르드게는 에스더를 사랑한 Mạc 겁니다. Đô Chê đã yêu thương Esther ạ. 그래서 우리 교회 안에 모르드게와 같은 사람들이 많아지면 Nếu như ở trong hội thánh có thêm nhiều người giống như Mạc Đô Chê ạ, 에스더가 많이 나오겠죠. thì sẽ có thêm nhiều người giống như Esther đúng không ạ? 그렇죠? 사랑이 Đúng không ạ? Tình yêu thương ạ. 사람을 성장케 하잖아요. Tình yêu thương làm con người trưởng thành ạ. 출신 배경이 미래를 결정하는 거 아닙니다. Bối cảnh xuất thân nó không quyết định tương lai ạ. 다윗도 그렇죠. David cũng vậy đúng không ạ? 다윗은 목동이에요, 목동. David là mục đồng ạ. 예. 그리고 아버지로부터 인정을 많이 못 Và 받았습니다. ông đã không nhận được nhiều sự công nhận từ cha của mình ạ. 그러니까 인정을 못 받았다는 것은 Không được công nhận có nghĩa là 이 사랑이 부족했다라는 거거든요. tức là thiếu tình yêu thương ạ. 예? 사랑의 그 요소 중에 인정이 있는 Một 거니까요. trong những yếu tố của tình yêu thương đó chính là sự công nhận ạ. 그런데 다윗은 Nhưng mà David 이스라엘의 두 번째 왕이 됐잖아요. đã trở thành vị vua thứ hai của Israel đúng không ạ? 그러니까 에스더처럼 불우한 환경에서 Cho dù là ở trong cái hoàn cảnh thiếu thốn giống như Esther ạ, 별과 같이 된 사람들이 성경에서는 많이 있습니다. nhưng mà lại cuối cùng trở thành những ngôi sao sáng thì ở trong Kinh Thánh có nhiều nhân vật như vậy ạ. 요셉도 그렇죠? Joseph cũng vậy đúng không ạ? 요셉도 많은 시간을 고통 속에 보냈습니다. Joseph đã trải qua nhiều thời gian trong nỗi thống khổ ạ. 룻은 어떻습니까? Còn Luther thì sao ạ? 룻도 모압 여인으로 Luther là một người phụ nữ Moab ạ. 출신 배경이 좋지가 않습니다. Cái hoàn cảnh xuất thân của bà không tốt ạ. 그런데 Thế nhưng ạ, 예수님의 족보에 올라갔잖아요. bà đã được đưa vào trong gia phả của Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 한나도 마찬가지고 Kể cả Anne cũng vậy ạ. 예수님도 마찬가지고. Đức Chúa Giêsu cũng vậy. 예수님도 육신으로 따지면요. Nếu như xét về mặt thể xác thì Đức Chúa Giêsu 좋은 것이 하나도 없어요. không có điều gì tốt cả. 이사야 53장에는 흠모할 만한 아름다운 것이 하나도 없다고 그랬습니다. Ở trong sách Ê-sai đoạn 53 có nói rằng Ngài không có vẻ đẹp gì ạ. 예수님의 아버지도 일찍 돌아가셨어요. Cha của Đức Chúa Giêsu về mặt thể xác thì đã qua đời sớm ạ. 예수님 직업이요 목수입니다. Và nghề nghiệp của Đức Chúa Giêsu chính là thợ mộc ạ. 돈을 많이 벌 수 있는 직업이 Không 아닙니다. phải là công việc có thể kiếm được nhiều tiền ạ.
그런데 예수님은 Nhưng mà Đức Chúa Giêsu 인류의 구원자가 되셨잖아요. đã trở thành người cứu vớt nhân loại đúng không ạ? 가장 유명한 사람이 예수님입니다. Người mà nổi tiếng nhất là Đức Chúa Giêsu ạ. 가장 귀한 이름이 예수님입니다. Cái tên mà quý báu nhất đó là Đức Chúa Giêsu ạ. 가장 아름다운 분이 예수님인데 Đấng mà đẹp đẽ nhất là Đức Chúa Giêsu ạ. 처음부터 그렇게 되지 않았어요. Không phải từ ban đầu đã được trở nên như vậy à? 그렇죠? Đúng không ạ? 우리도 마찬가지입니다. Chúng ta cũng vậy à? 우리도요 사람을 외모로 판단하면 안 돼요. Chúng ta không được nhìn vào ngoại hình mà đánh giá con người ạ. 예수님이 말씀하시기를 Như Đức Chúa Giêsu đã phán ạ. 외모로 판단하지 말고 공의로 판단하라고 했습니다. Chúa đã nói rằng đừng nhìn vào bề ngoài mà đánh giá, nhưng hãy nhìn vào sự công chính mà đánh giá. 야고보서 한번 보실까요? Chúng ta cùng mở sách Gia Cơ. 야고보서 Gia Cơ ạ. 야고보서 2장입니다. Gia Cơ đoạn 2 ạ. 야고보서 2장 1절 Đoạn 2 câu 1 ạ. 내 형제들아 영광의 주 곧 우리 주 예수 그리스도를 믿는 믿음을 너희가 받았으니 사람을 외모로 취하지 말라. Thưa anh em của tôi, anh em đã tin Đức Chúa Giêsu Christ, Chúa vinh quang của chúng ta, thì đừng thiên vị ai cả. Trong tiếng Hàn thì cái phần thiên vị này đó là đừng đánh giá ngoại hình ạ. 예. 왜냐면 하나님은요 외모를 보이시지 않으셔요. Vì Đức Trời thì không có nhìn vào cái bề ngoài ạ. 9절 Câu 9 ạ. 만일 너희가 외모로 사람을 취하면 죄를 짓는 것이니 율법이 너희를 범죄자로 정하리라. Nhưng nếu anh em tỏ ra thiên vị thì anh em phạm tội, bị luật pháp kết án như một người phạm pháp. 예. 하나님께서 사무엘에게 어떻게 말씀하셨습니까? Đức Trời đã nói với Samuel như thế nào ạ? 예, 다윗에게 기름 부음을 다윗을 왕으로 삼기 위해서 기름 부을 때 Khi mà Samuel sức dầu lên cho David để ông trở thành vua, 그 용모와 신장을 보지 말라. thì Chúa có nói với Samuel là đừng nhìn vào dung mạo và bề ngoài của người đó. 그 용모와 신장을 보지 말라. Đừng có nhìn vào dung mạo của người đó. 하나님 외모를 안 보시는 거예요. Tức là Đức Trời thì không nhìn vào bề ngoài ạ. 예. 그러니까 우리가 외모로 판단하면 Nếu như mà chúng ta đánh giá vào bề ngoài ạ, 하나님 앞에서 실수할 수 thì 있습니다. chúng ta có thể sai sót trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 하나님 앞에서는 아무것도 안 남을 수 있습니다. Trước mặt Đức Chúa Trời có thể không còn đọng lại cái gì ạ. 하나님은 외모를 안 보시는 거예요. Đức Chúa Trời không có nhìn vào bề ngoài ạ. 그래서 우리가 사람을 판단할 때요. Nên khi chúng ta đánh giá con người ạ, 생김새나 chúng ta không nên dựa vào những cái như là hình hài 국적, hay quốc tịch 예, 뭐 학력, hay là học lực, 가정 환경, gia đình, hoàn cảnh, 예, 지식, tri thức 뭐 재력, hay khả năng kinh tế. 예, 뭐 이런 걸로 사람 판단할 수가 없어요. Mình không có thể đánh giá con người bởi những cái đó ạ. 외모로 판단할 수 없습니다. Mình không có thể đánh giá con người bằng bề ngoài ạ. 중심을 보는 하나님. Đức Trời là đứng nhìn vào tấm lòng ạ. 우리도 그 마음을 보는 것이 Chúng 필요합니다. ta cũng cần phải nhìn vào tấm lòng đó ạ. 그 사람의 신앙 됨됨이를 보는 것이 가장 중요한 거예요. 신앙을 보는 것이 중요한 Cái 겁니다. việc mà chúng ta nhìn vào đức tin đó là điều quan trọng ạ. 왜냐면 하나님이 거기에 관심이 Tại 있으시니까. vì điều mà Đức Trời quan tâm ở đây đó là ở đó ạ. 그죠? Đúng không ạ? 그리고 얼마든지 하나님 앞에서 유명한 사람 될 수 있습니다. Và có thể trở thành người đó có thể trở thành một người nổi tiếng biết bao trước mặt Đức Trời ạ. 이 모르드게는 Mardochê ạ 에스더를 정말 đã 사랑했습니다. yêu thương Ê-sê-tê rất nhiều ạ. 시편 68편을 보세요. Chúng ta cùng mở sách Thi Thiên đoạn 68 ạ. 시편 68편 Thi Thiên đoạn 68 ạ. 5절입니다. Câu 5 ạ. 그 거룩한 처소에 계신 하나님은 고아의 아버지시며 과부의 재판장이시라. Đức Chúa Trời ở nơi thánh Ngài là cha của trẻ mồ côi và đấng phân xử cho người quá buộc. 하나님은 고아의 아버지시다. Đức Trời là cha của trẻ mồ côi ạ. 그러니까 모든 결핍을 채워주실 수 있는 분이 Tức là 하나님이에요. Đức Trời là đấng có thể lấp đầy mọi cái sự thèm muốn thiếu hụt ạ. 이 사랑은요 모든 상처를 치유할 수 있는 겁니다. Tình yêu thương có thể chữa lành mọi vết thương ạ. 가장 좋은 치료제가 사랑입니다. Cái thuốc chữa lành tốt nhất đó chính là tình yêu thương ạ. 우리 하나님은요 사랑이시죠. Đức 사랑. Trời của chúng ta chính là tình yêu thương đúng không ạ? 그죠?
사랑 자체예요. Ngài chính là tình yêu thương à? 사랑 자체. Ngài chính là tình yêu 그러니까 thương. 하나님을 가까이 하면 할수록 Khi mà chúng ta càng gần Đức Chúa Trời bao nhiêu 우리가 그분의 사랑을 느낄 수가 thì 있습니다. chúng ta càng cảm nhận được tình yêu thương của Đấng đó bấy nhiêu à? 그리고 모든 상처를 사랑으로 다 덮을 수 있어요. Mọi tình yêu thương có thể được hòa lấp bởi mọi tổn thương có thể được hòa lấp bằng tình yêu thương à? 예. 그러니까 에스더가 잘 자랄 수가 있었던 Bởi 거예요. vậy nên nhờ đó mà Ê-sơ-tê có thể trưởng thành một cách tốt đẹp à? 자존감이 있고 자존심이 있죠. Có hai cái đó là lòng tự tôn và lòng tự ti đúng không ạ? 아세요? Mọi người có biết không ạ? 그러니까 자존감은요. 나 스스로를 사랑하는 마음이에요. Lòng tự tôn chính là tấm lòng mà yêu thương chính bản thân mình ạ. 자존심은 Còn lòng tự ti à? 예. 나를 높이는 스스로 높이는 마음이에요. Đó là cái tấm lòng tự tôn cao mình lên ạ. 예. 좀 다릅니다. Nó hơi khác nhau ạ. 그래서 Tự ti với hoặc là tự trọng đấy ạ. 어떤 사람은 자존감은 낮은데 Có người thì lòng tự tôn thì thấp ạ. 자존심이 강해요. Nhưng mà lòng tự trọng thì lại cao ạ. 반대인 사람도 있고. Nhưng cũng có những người ngược lại ạ. 뭐가 좋을까요? Nhưng mà cái nào thì mới là tốt ạ? 일단 자존감이 높아야 됩니다. Trước tiên ạ thì cái lòng tự tôn nó phải cao ạ. 자기 스스로 사랑하는 마음, 나를 귀하게 여기는 마음이 있어야 돼요. Bản thân phải có tấm lòng biết yêu thương mình và biết quý trọng mình ạ. 근데 어떤 사람은 자신을 귀하게 여기지 않습니다. Nhưng mà cũng có người là không có quý trọng bản thân mình. 나는 가진 게 없어. Nghĩ rằng mình chả có cái gì cả. 뭐 나는 어리석어. Mình ngốc nghếch lắm, 나는 못생겼어. mình xấu lắm, 나는 가정도 별로야. gia đình mình cũng phèn lắm. 그래서 자기를 별로 사랑하지 않는 거예요. Nên là bản thân không có yêu thương mình mấy ạ. 그런데 이상하게 자존심은 높아요. Thế nhưng mà cái lòng tự tôn thì thấp nhưng mà lòng tự trọng thì lại cao 그래서 ạ. 뭔가 나의 약점을 누가 이야기하거나 Nên khi mà ai đó nói đến cái điểm yếu của mình 나를 무시하는 것 같으면 thì cảm giác như là mình bị coi thường ạ 못 참는 거예요. và không chịu được 그래서 화를 내고 và bắt đầu nổi cáu ạ 엉뚱하게 행동을 하는 và 거예요. làm những cái hành động kỳ lạ ạ. 그죠? Đúng không ạ? 그게 자존심이 높아서 Cái 그래요. đó là bởi vì lòng tự trọng rất là cao ạ. 근데 그게 반대가 돼야 돼요. Nhưng mà đáng nghĩa ra là nó phải ngược lại ạ. 자존감이 높아야 돼요. Lòng tự tôn phải cao ạ. 그러면 나의 부족한 것을 그냥 인정해요. Và 내가. mình cứ công nhận cái sự thiếu sót của mình ạ, những 부족한 cái thiếu 게 thốn của mình. 부족한 걸 인정한다고 해서 내가 낮아집니까? Có phải là vì mình công nhận cái sự thiếu thốn của mình mà khiến cho bản thân mình bị hạ thấp xuống không ạ? 아니거든요. Không đâu ạ. 그러니까 부족한 거를 그냥 부족한 있는 그대로 살아가는 거예요. Mình cứ yêu thương chính cái bản thân thiếu thốn, thiếu sót của mình ạ. 자존감이 높으면요. Khi mà cái lòng tự tôn cao ạ, 자기 얼굴에 만족을 합니다. thì trên khuôn mặt của mình sẽ thỏa mãn ạ. 이 정도면 괜찮지. Độ này cũng được ạ. 이 정도면 평균 이상이잖아. Tầm này thì cũng là tầm bình thường, ở mức bình thường. 자기 자신에 대해서 만족을 해요. Bản thân tự thỏa mãn về chính mình ạ. 돈이 없어도 Cho dù không có tiền ạ, 또 부족해도 cho dù thiếu thốn ạ. 그리고 자존심을 그렇게 내세우지 않습니다. Và không có đặt cao cái lòng tự trọng lên ạ. 이미 내가 나를 사랑하고 있는데 Tại vì chính bản thân mình đã yêu thương chính mình rồi. 다른 사람들의 평가가 무슨 상관이 있어요? Thì cái sự đánh giá của người khác có gì quan trọng với mình không ạ? 다른 사람이 나를 어떻게 평가하든 Cho dù người khác có đánh giá như thế nào về mình đi nữa 크게 중요하지가 않은 thì 거예요. mình cũng không có đề cao cái vấn đề đó ạ. 다른 사람이 나를 깎아내리고 낮추면 내가 낮아집니까? Có phải là vì người khác hạ thấp mình xuống ạ, gọt đẽo mình xuống thì mình bị hạ thấp xuống không ạ? 아니거든요. Không đâu ạ. 그 사람이 하나님이 아니기 때문에 Vì người đó đâu phải là Đức Chúa Trời đâu ạ. 자존감이 높은 사람이 돼야 돼. Mình phải trở thành người có lòng tự tôn cao ạ. 그거 중요한 겁니다. Đó là điều quan trọng. 그러니까 에스더는요 자존감이 높은 사람이었을 거예요. Ê-sơ-tê có lẽ là người có lòng tự tôn cao ạ. 모르드로부터 많은 사랑을 받았기 때문입니다. Vì là bà đã nhận được tình yêu thương nhiều từ Mạc-đô-shê ạ. 사람의 가치를 내가 정하는 거 아니거든요. Giá trị của con người không phải do mình định ra. 물건값을 Giá trị của đồ vật 사람들이 정하는 là 거잖아요. do con người đặt ra, định ra đúng không ạ? 어떤 사람이 강아지 샀는데요. Có người thì đi mua con chó ạ. 강아지 값을 누가 정합니까? Giá của con chó là ai định ạ? 사람이 정하는 Là 거예요. con người định đúng không ạ? 강아지 자기 스스로가 정하는 게 아니에요. Chứ không phải là tự con chó định giá của mình ạ. 사람의 가치를 누가 정하죠? Giá trị của con người thì ai định ạ? 나는 이게 부족한 게 많아서 Bởi vì mình có nhiều điều thiếu sót lắm. 나는 만동짜리야. Nên là mình chỉ đáng giá 10.000 thôi. 누가 만동 주고 나 사겠어? Mà làm gì có ai đâu bỏ ra 자기가- 10.000 để mua mình đâu. 자기가 정합니까 그거를? Cái đó có phải là do bản thân mình tự định giá cho mình không ạ? 아니라니까요. Không phải ạ.
하나님이 정하는 거예요. là Đức Chúa Trời định giá. 하나님이 그 영혼의 가치를 매겼습니다. Đức Chúa Trời đã đặt định giá cái giá trị của linh hồn đó. 여기 아무리 부족한 사람이 있어도 Cho dù ở đây có người thiếu sót như thế nào đi nữa, 사람 보기에는 뭐 부족할 수 있습니다. giữa con người nhìn vào với nhau thì có thể thiếu sót à? 야, 저 형제 저 자매를 어디다 쓸까? Người anh em kia, người chị em kia sử dụng vào đâu đây không biết nữa. 그럴지라도 Cho dù là vậy à, 하나님은 그 사람 그렇게 안 봐요. Đức Chúa Trời không nhìn người đó như vậy đâu ạ. 나사로를 천국에 데려가신 하나님 생각해 보십시오. Chúng ta hãy nghĩ đến Đức Chúa Trời là đấng đã đưa Lazarơ vào trong thiên đàng xem 예, ạ. 나사로가 죽으니까요. Khi mà Lazarơ chết à, 천사가 내려와서 các thiên sứ đã xuống 나사로를 모셔갔습니다. và đã đưa Lazarơ đi ạ. 예, 나사로는 정말 하찮은 사람이에요. Lazarơ là một người rất thấp hèn ạ, 그렇잖아요. đúng không ạ? 사람들 주변 사람들은 나사로의 이름을 몰랐을 거예요. Những người xung quanh có lẽ còn không biết đến tên của Lazarơ ạ. 알 필요가 없어요. Họ cũng không cần biết ạ. 뭐 있으나 마나한 사람인데. Là người có cũng được mà không có cũng được. 그런데 하나님은 다르다고요. Nhưng mà Đức Chúa Trời thì lại khác ạ. 정말 구원받은 자녀이기 때문에 하나님 Vì là 자녀이기 때문에 con cái thực sự đã nhận được sự cứu rỗi vì là con cái của Đức Chúa Trời. 나사로의 이름을 분명히 아셨고 Nên Đức Chúa Trời đã biết rõ danh của Lazarơ ạ. 천사를 시켜가지고 모셔가잖아요. Và Đức Chúa Trời đã sai thiên sứ xuống và đưa Lazarơ lên đúng không ạ? 그러니까 여기 정말 구원받은 사람들이 있다면 Nên là nếu như ở trong này có người thực sự nhận được sự cứu rỗi ạ, 하찮은 사람은 한 사람도 없어요. thì không có ai thực sự là một người thấp hèn đâu ạ. 부족한 게 있을 수 있습니다. Mình có thể có điều thiếu sót ạ. 그러나 부족하다고 해서 Tuy nhiên không phải vì thiếu sót 그 사람의 가치가 떨어지는 게 아니에요. mà giá trị của người đó bị tụt xuống đâu ạ. 사람의 가치는 Giá trị của con người 하나님이 매기시는 거예요. là Đức Chúa Trời định ra. 우리 자존감을 가질 필요가 있습니다. Chúng ta cần phải mang theo lòng tự tôn ạ. 예, 하나님과 교제하면 할수록 Thì chúng ta càng thông công với Đức Chúa Trời bao nhiêu, 내가 얼마나 귀한 존재라는 것을 알게 돼요. chúng ta sẽ biết được rằng chúng ta là một tồn tại quý báu biết bao nhiêu ạ. 내가 정말 귀한 존재구나. Mình là một tồn tại rất quý báu. 그걸 알면 어떻게 될까요? Nếu như chúng ta biết điều này thì sẽ như thế nào ạ? 교만해지는 게 아니에요. Thì chúng ta không phải trở nên kiêu ngạo đâu ạ, 하나님의 사랑을 크게 알게 돼요. mà chúng ta sẽ biết tình yêu thương to lớn của Đức Chúa Trời hơn nữa ạ. 나 같은 사람도 주님 Kể 사랑하시는구나. cả một người như mình, Đức Chúa Trời cũng yêu thương. 야, 이 사랑이 정말 큰 사랑이구나. Quả nhiên tình yêu thương này là 내가- tình yêu thương rất to lớn. 내가 나를 봐도 부족한 게 Kể cả 많은데 mình nhìn vào mình cũng thấy thiếu sót nhiều. 만약에 내가 다른 사람이었다면 나를 사랑할 수 있을까? Nếu như mà mình là người khác thì liệu rằng mình có thể yêu thương một người như mình không? 때로는 나 자신도 스스로 정죄하는 경우가 Đôi 있습니다. lúc cũng có trường hợp là tự bản thân định tội chính mình ạ. 예, 그런데 하나님은 그렇지 않아요. Nhưng mà Đức Chúa Trời thì không vậy ạ. 우리를 끝까지 기다려 Đức Chúa 주십니다. Trời chờ đợi chúng ta đến cùng ạ. 도와주십니다. Ngài giúp đỡ chúng ta. 비록 죄가 있을지라도 Cho dù chúng ta có tội lỗi ạ, 버리지 않습니다. nhưng mà Ngài không vứt bỏ chúng ta. 징계 중에도 함께 하셔요. Cho dù trong lúc xử phạt, Chúa cũng ở cùng chúng ta. 우리가 귀하기 때문에 Vì chúng 그렇습니다. ta là quý báu nên mới vậy 우리 ạ. 귀한 존재예요. Chúng ta là tồn tại rất quý báu ạ. 귀한 것을 알아야 됩니다. Chúng ta phải biết mình là quý báu 그 ạ. 사람이 겸손해지는 거예요. Người đó sẽ trở nên khiêm tốn ạ. 부족한 내가 스스로 부족하고 가치 없다라고 생각하는 그 사람이 겸손해지는 거 아니에요. 사랑을 많이 받은 사람이 겸손해지는 겁니다. Người mà nhận được tình yêu thương nhiều ạ thì sẽ trở nên khiêm tốn ạ. 예, 하나님의 사랑이 이렇게 많은데 Tình yêu thương của Đức Chúa Trời thì nhiều như thế này ạ. 그걸 담아야죠. Thì mình phải đựng vào, chứa vào trong mình đúng 하나님의 không ạ? 사랑 받아야 됩니다. Mình phải tiếp nhận tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 수넴 여인이 많은 그릇을 빌려왔죠. Người phụ nữ Sunem thì đã đi mượn rất nhiều những chiếc bình đúng không ạ? 기름병에서 기름이 계속 나왔습니다. Và dầu ạ, đã đổ vào trong bình liên tục không ngừng ạ. 예, 빌려온 그릇만큼 Và bằng những gì mà bà đã mượn được những chiếc bình ạ? 기름이 계속 나왔어요. 어떻게? Dầu đã liên tục chảy ra. 기름이 얼마나 귀합니까? Dầu là cái thứ quý báu biết bao ạ. 하나님의 사랑이 그렇습니다. Tình yêu thương của Đức Chúa Trời cũng như vậy ạ. 우리가 얼마든지 하나님 사랑을 받을 수 있어요. Chúng ta có thể nhận được tình yêu thương của Đức Chúa Trời bất cứ bao nhiêu ạ. 근데 받을 그릇이 없으면 못 받죠. Nhưng nếu như chúng ta không có cái đựng thì không có thể đựng đúng không ạ? 하나님의 사랑은 무한합니다. 무한. Tình yêu thương của Đức Chúa Trời là vô hạn ạ. 그 사랑을 매일매일 받아야 돼요. Chúng ta phải đón nhận tình yêu thương đó mỗi ngày ạ. 마태복음 25장에 보면요. 달란트 비유가 나오죠. Ở trong sách Matthew đoạn 25 ạ, có nói đến ví dụ về ẩn dụ về ta lâng đúng không ạ? 달란트 비유 아시죠? Mọi người biết ẩn dụ về ta lâng đúng không ạ? 이 왕이 먼 길을 떠나면서 Vua khi mà phải đi một cái chuyến hành trình xa 하인들에게 달란트를 나눠줬습니다. thì vua đã chia những ta lâng cho hạ thần của mình. 한 사람은 한 달란트, Có người được giao cho một ta lâng, 한 사람은 5달란트, một người thì được giao cho 5 ta lâng, 한 사람은 10달란트. có người thì được giao cho 10 ta lâng. 다르게 나눠줬어요.
vua đã trao cho mỗi người số lượng 네. tài lân khác nhau à? 이 달란트는요 당시에 무게를 재는 단위로 사용되었고 Ta lân là cái đơn vị đo trọng lượng thời đó ạ. 한 달란트는 한 35kg 정도 됩니다. Một ta lân là khoảng 35 kg ạ. 그리고 화폐 단위로도 사용됐는데 Và cũng được sử dụng vào đơn vị tiền tệ. 한 달란트가 6천 데나리온이에요. Một ta lân là bằng 6.000 denier. 네. 한 데나리온은 하루 품삯이니까 Một denier là tiền công làm việc một ngày ạ. 한 사람이 16년, 17년 동안 벌 돈을 말하는 Bởi 거예요. vậy nên một ta lân là nói về số tiền trong vòng 16 hoặc đến 17 năm làm việc của một người ạ. 그래서 너무 큰 단위이기 Vì 때문에 đây là một đơn vị rất lớn ạ. 네, 일상생활에서는 잘 안 씁니다. Nên là bình thường trong sinh hoạt thường nhật thì người ta không hay sử dụng 우리 ạ. 시대는 달란트라고 그러면 Thời đại của chúng ta bây giờ mà nếu như nói là ta lân ạ, 타고난 재능을 말하죠. thì là nói về những cái tài năng xuất chúng ạ. 하나님이요 다 사람마다 다르게 재능을 주셨어요. Đức Trời đã trao cho mỗi người những cái tài năng xuất chúng khác nhau ạ. 우리 다 다르잖아요, 그죠? Mỗi chúng ta thì đều có những cái tài năng 하나님이 khác nhau. Đúng không ạ? 다르게 주신 거예요. Chứ Đức Trời ban cho mỗi người khác nhau ạ. 어떤 사람에게는 10달란트 주시고 10달란트 주시고 Có người thì Chúa ban cho 10 ta lân ạ. 네, 어떤 사람에게는 한 달란트만 주셨어요. Có người thì Chúa ban cho 1 ta lân ạ. 그런데 놀라운 게 있죠. Nhưng mà có một điều kinh ngạc ạ. 10달란트 받은 사람이 10달란트를 남겼습니다. Người nhận được 10 ta lân đã để lại 10 ta lân ạ. 칭찬을 받았어요. Và đã nhận được lời khen ạ. 그 뒤에 구절에 5달란트 받은 사람이 5달란트를 남겼거든요. Và câu phía sau đó là người được giao cho 5 ta lân đã làm lời ra 5 ta lân ạ. 그런데 칭찬이 똑같아요. Và lời khen cũng tương tự như người nhận 10 ta 10달란트 lân ạ. 받은 사람과 5달란트 받은 사람 10달란트 남긴 사람과 5달란트 남긴 사람의 칭찬이 똑같습니다. Lời khen dành cho người đã làm lời ra 10 ta lân và làm lời ra 5 ta lân đều là giống nhau ạ. 하나님은요 없는 것을 달라고 하지 않으셔요. Đức Trời không đòi những cái mà không có ạ. 예. 많이 받은 자에게 많이 찾을 거라고 Chúa đã 말씀하셨습니다. nói rằng Ngài sẽ đòi lại nhiều từ những người được ban cho nhiều ạ. 그러니까 내가 좋은 환경이 많다고 해서 Nên không phải vì mình có hoàn cảnh tốt 꼭 그게 좋은 건 thì 아니거든요. nhất thiết đó là điều tốt ạ. 예. 많이 받은 자에게 많이 달라고 하신다고 Vì 했습니다. Chúa đã nói rằng Ngài sẽ đòi nhiều của người được ban cho nhiều ạ. 예. 두 렙돈을 하나님께 드린 그 사람이 Người mà dâng 2 đồng bạc cho Chúa ạ, 많이 하나님께 드렸던 부자들보다 더 큰 칭찬을 받았어요. đã nhận được lời khen là được dâng đã dâng nhiều hơn tất cả những người giàu ạ. 네. 그러니까 부족한 게 있다고 하더라도 Cho dù là có điều thiếu sót đi nữa ạ, 네. 하나님을 위해서 살면 돼요. mình chỉ cần sống vì Đức Trời là được ạ. 그러면 반드시 별처럼 될 겁니다. Nếu vậy ạ, nhất định mình sẽ trở nên giống như những ngôi sao sáng ạ. 네. 지금은 우리가 다 다른 환경 속에서 이렇게 살고 Bây 있는데 giờ chúng ta đang sống ở trong cái hoàn cảnh đều khác nhau ạ. 네. 아마 이 천국에 가면은 Nhưng có lẽ khi mà chúng ta lên thiên đàng ạ, 순서가 많이 바뀔 수도 있어요. thì thứ tự có thể thay đổi nhiều đấy ạ. 네. 그렇죠? 상급의 đúng ạ. 크기가 바뀔 수도 있어요. Cái mức độ phần thưởng của mỗi người sẽ khác nhau ạ. 네, 그것을 기대해야 됩니다. Mình phải trông đợi điều đó ạ. 우리 모두가 에스더가 될 수 있습니다. Tất cả chúng ta đều có thể trở thành Ê-sê-tê ạ. 그리고 에스더는 현재를 살아가는 사람이에요. Và Ê-sê-tê là người yêu thương hiện tại ạ. 에스더는 과거에 붙잡히지 않았습니다. Ê-sê-tê không có níu kéo quá khứ ạ. 에스더가 장성한 이후에도 Cái lý do để Ê-sê-tê có thể trưởng thành như vậy, 자기의 출신에 대한 그런 열등감을 갖고 있었다면은 nếu như mà Ê-sê-tê luôn mang theo cái lòng tự ti về cái hoàn cảnh xuất thân của mình, 잘 살 수 있었을까요? thì liệu rằng Ê-sê-tê có thể sống tốt được không ạ? 나는 고아잖아. 나는 Mình là cô 부모님이 nhi mà, 없잖아. mình đâu có ba mẹ đâu. 나는 어린 시절 어렵게 살았잖아. Thời còn nhỏ mình đã sống khó khăn khổ sở như vậy mà. 나는 문제가 많은 Mình 사람이잖아. là người có nhiều vấn đề mà. 예? 거기에 붙잡혀 있으면요. Nếu như mà cứ bị nắm giữ níu kéo bởi những điều đó ạ, 예. 인생의 손해를 봤을 겁니다. thì sẽ bị thiệt hại cho cuộc đời ạ. 우울증에 걸렸을 수도 Có khi 있겠죠? là bị trầm cảm luôn ạ. 사람은요 항상 현재를 살아가는 거예요. Con người thì luôn sống vì hiện tại ạ, 과거에 붙잡히면 안 됩니다. chứ không được níu kéo quá khứ ạ. 분명히 과거에는 Rõ ràng là trong quá khứ 안 좋은 일이 있을 수 있어요. đã có những điều không tốt ạ. 예? 누구나 그렇죠? Ai cũng 네. có thể vậy đúng không ạ? 근데 그 안 좋았던 일을 Nhưng mà cái việc không tốt đó, 계속 붙잡고 있으면요. mình mà cứ liên tục nắm giữ và níu kéo ạ, 예, 현재를 망치는 겁니다. mình sẽ làm hủy hoại hiện tại ạ. 반드시 손해 보게 돼 Nhất 있어요. định mình sẽ bị thiệt hại ạ. 예. 하나님은 이전 것은 지나갔다고 말씀하십니다. Chúa đã nói rằng những gì trước đã qua đi, 이전 것은 지나갔으니 보라
새 것이 되었도다. Những gì trước đã qua đi, này mọi sự đã trở nên mới. 예, 이전 것은요 Những gì 자꾸 cũ đã qua 생각하면 đi 안 ạ. 돼요. Chúng ta không được nghĩ về những điều đã qua. 빌립보서 한번 Chúng 보시죠. ta mở sách Philip ạ. 빌립보서 3장입니다. Philip đoạn 3. 빌립보서 3장 Philip đoạn 3. 13절입니다. Câu 13. 형제들아 나는 아직 내가 잡은 줄로 여기지 아니하고 오직 한 일, 즉 뒤에 있는 것은 잊어버리고 앞에 있는 것을 잡으려고 표대를 향하여 그리스도 예수 안에서 하나님이 위에서 부르신 부름의 상을 위하여 쫓아가노라. Thưa anh em, tôi không nghĩ rằng mình đã đạt được rồi, nhưng tôi cứ làm một điều, quên đi những gì ở đằng sau, vươn tới những gì ở đằng trước. Tôi nhắm mục đích để theo đuổi, để đoạt giải về sự kêu gọi trên cao của Đức Chúa Trời trong Đấng Christ Jesus. 사도 바울은 현재를 살았어요. Sứ đồ Phaolô đã sống ở hiện tại, vì hiện tại à? 사도 바울은 과거에 붙잡히지 Sứ đồ 않았습니다. Phaolô không có níu kéo quá khứ à? 과거에 붙잡히면 어떻게 됩니까? Nếu như mà cứ níu kéo quá khứ thì sẽ như thế nào à? 과거 옛날 얘기 많이 합니다. 그러면 Thì sẽ liên tục nói về những chuyện ngày xưa à? 야, 내가 이것도 했고 저것도 했어. Tôi đã làm cái này cái kia. 사도 바울이 가는 곳마다 교회가 세워졌습니다. Mỗi nơi sứ đồ Phaolô đặt chân đến thì đều xây dựng hội thánh à? 그 얘기 아마 했을 거예요. Nếu như mà luôn níu kéo về quá khứ thì có lẽ sứ đồ Phaolô đã nói về những 내가 điều đấy. 고린도 교회도 세웠고 Tôi đã xây dựng hội thánh Corinto. 내가 어떤 교회 세웠다. Tôi đã xây dựng hội thánh này, hội thánh kia. 그런 얘기를 계속 할 거예요. Sẽ liên tục nói như vậy à? 과거를 자랑할 필요가 없죠. Không cần phải tự hào về quá khứ đúng không ạ? 네, 그러면 사도 바울의 마음이 교만해졌을 겁니다. Nếu vậy thì sẽ khiến cho tấm lòng của sứ đồ Phaolô 그리고 kiêu ngạo à? 과거에 했던 일을 기억하고 현재를 소홀히 했을 거예요. Và nếu như mà mình cứ nghĩ mãi về những chuyện quá khứ thì mình cảm thấy chạnh lòng về hiện tại đấy ạ. 내가 과거에 열심히 했잖아. Quá khứ mình đã chăm chỉ thế này này. 그거면 됐지. Như vậy là được rồi. 그리고 사도 바울은요. 스데반을 죽일 때도 Kể cả khi mà chấp sự Ê-tiên bị giết à, 거기 적극적으로 동참했거든요. thì sứ đồ Phaolô đã tích cực trong cái việc đó à. 만약에 그 사도 바울의 실수했던 그 과거를 붙잡고 있었다면은 Nếu như mà sứ đồ Phaolô cứ nắm giữ lấy cái quá khứ sai sót, lầm lỗi của mình như vậy, 예, 사도 바울이 정상적으로 사도의 역할을 할 수 있을까요? thì liệu rằng sứ đồ Phaolô có thể sống một cuộc sống bình thường được không ạ? 내가 어떻게 말씀을 가르치겠어? Làm sao một người như mình có thể dạy lời của Chúa được? 내가 어떻게 하나님의 일을 하겠어? Làm sao mà một người như mình có thể học dạy lời của Đức Chúa Trời được? 내가 스데반 집사님 죽였잖아. Mình đã giết chấp sự Ê-tiên mà. 아마 분명히 그렇게 됐을 거예요. Nếu như mà cứ nghĩ về quá khứ thì có lẽ sứ đồ Phaolô sẽ nghĩ như vậy đấy ạ. 지난 것은 잊어버렸습니다. Sứ đồ Phaolô nói rằng những gì cũ đã qua đi, ông đã quên rồi ạ. 그리스도인에게는요 가장 중요한 것이 현재예요. Cái quan trọng nhất với cơ đốc nhân là hiện tại ạ. 지금이 중요하죠. Bây giờ là quan trọng ạ, 과거가 중요한 게 chứ 아닙니다. không phải quá khứ là quan 내가 trọng. 과거에 어떻게 했고 Quá khứ mình đã làm gì, 잘했든 못했든 rồi mình đã làm tốt hay không tốt à? 그건 지나갔어요. Nhưng mà cái đó thì nó cũng qua rồi ạ. 지금 내가 어떤 모습이냐 이게 중요한 거예요. Quan trọng là bây giờ mình đang có hình ảnh như thế nào ạ? 예레미야 애가를 Chúng 보겠습니다. ta cùng mở sách Ca Thương ạ. 예레미야 애가 3장입니다. Ca Thương đoạn 3. 예레미야 애가 3장 Ca Thương đoạn 3, 22절입니다. câu 22 ạ. 여호와의 자비와 긍휼이 무궁하심으로 우리가 진멸되지 아니함이니이다. Nhờ lòng nhân từ của Đức Giê-hô-va mà chúng ta không bị tiêu diệt, lòng thương xót của Ngài không bao giờ dứt. 23절 같이 Câu 23 읽겠습니다. chúng ta cùng đọc. Mỗi buổi sáng 이것이 lòng thương 아침마다 xót của 새로우니 Chúa tươi mới 주의 thôi, 성실이 sự thánh 크도소이다. tín Ngài lớn biết bao. 주님의 사랑을 말씀하시면서 Chúa nói về tình yêu thương của Chúa. 이것이 아침마다 새롭다라고 Và có 말씀하셨습니다. nói rằng cái này nó tươi mới như mỗi buổi sớm mai ạ. 예. 아침마다 Mỗi buổi sáng 새로운 하루를 주신 거예요. Chúa ban cho chúng ta một ngày mới 예. 지난 것은 잊어버리신 겁니다. Những gì cũ thì đã qua và quên đi 예. 이전 것은 지나간 겁니다. Những gì cũ đã qua. 주님은요 매일매일 우리에게 새로운 기회 주시죠. Mỗi ngày Chúa đều ban cho chúng ta cơ hội mới đúng không ạ?
오늘 하루도 우리에게 허락해 주셨어요. Chúa cũng đã cho phép ngày hôm nay đến với chúng ta đúng không ạ? 하루를 새롭게 시작하라는 뜻이에요. Có nghĩa là để chúng ta bắt đầu một ngày mới ạ. 예. 하루에 오늘 하루도 우리가 그리스도인답게 살아갈 수 있는 기회를 주신 Ngày hôm 겁니다. nay là cơ hội Chúa ban cho chúng ta có thể sống một đời sống giá dáng một cơ đốc nhân ạ. Là một cơ hội 그게 mới đấy ạ. 주님의 사랑에서 비롯된 거예요. Điều này đến từ tình yêu thương của Chúa. 우리 과거를 주님이 계속 붙잡고 계셨다면은 Nếu như mà Chúa cứ nắm giữ cái quá khứ của chúng ta 예, 우리에게 아무것도 안 주셨을 거예요. thì có lẽ rằng Chúa chẳng ban cho chúng ta điều gì đâu ạ. 과거는 지나간 겁니다. Quá khứ thì đã qua. 하나님 그렇게 하십니다. Đức Trời đã để điều đó như vậy. 그래서 하나님의 사랑은 아침마다 새로운 거예요. Bởi vậy nên tình yêu thương của Chúa thì tươi mới mỗi sớm mai ạ. 이전 것은 지나갔으니까 새롭게 Những gì 시작해 cũ 주시는 đã 거예요. qua đi nên là bây giờ phải bắt đầu mới ạ. 자, 우리도 다른 사람의 허물도 우리가 이렇게 생각해야 됩니다. Kể cả lỗi lầm của người khác thì chúng ta cũng cần phải nghĩ như thế này ạ. 우리가 뭐 싸울 수도 있잖아요. Chúng ta có thể cãi nhau, đúng không ạ? 부부도 싸우는데 Vợ chồng 그죠? còn cãi nhau mà, đúng không ạ? 의견이 안 맞을 수도 있어요. Ý kiến có thể không đồng nhất ạ. 그리고 혹은 이제 실수할 수도 있고 Mà cũng có thể sai sót. 어떤 상처가 되는 그런 경우도 있을 수 Và cũng có 있습니다. trường hợp có thể bị tổn thương ạ. 근데 그거 지나간 거예요. Nhưng mà những cái đó rồi cũng qua rồi. 지나간 걸 너무 붙잡으면 안 돼요. Những cái gì đã qua rồi chúng ta cứ nắm giữ thì không được ạ. 예. 지나간 건 용서해야 돼, 용서. Những cái gì đã qua thì chúng ta phải tha thứ ạ. 이것이 아침마다 새로우니. Cái này là tươi mới như mỗi sớm mai ạ. 주님도 지나간 거 어제 잘못한 거 기억하지 Chúa 않습니다. cũng không nhớ đến những sai sót ngày hôm qua của chúng ta. 새롭게 기회 주시잖아요. Chúa đã cho chúng ta cơ hội mới đúng không ạ? 우리도 기회를 줘야 됩니다. Thì chúng ta cũng phải cho người khác cơ hội ạ. 지금이 중요한 거예요, Quan 현재. trọng là bây giờ ạ, hiện tại ạ. 현재를 잘해야 돼요. Mình phải làm tốt trong hiện tại ạ. 우리가 서로 Mỗi chúng ta 내가 현재를 내가 잘해야 되고 mình phải làm tốt trong hiện tại ạ. 또 지나간 허물은 덮어야 되는 겁니다. Và chúng ta phải lấp đi những cái sai sót ở trong quá khứ ạ. 과거에 붙잡히면요, 현재가 망가집니다. Nếu như mà chúng ta cứ nắm lấy quá khứ thì sẽ làm hỏng hiện tại 그래서 ạ. 반드시 그래요. Nhất định là sẽ như vậy ạ. 예. 부부가 Vợ chồng ạ, 결혼했습니다. kết hôn với nhau. 결혼하면 이제 돌아갈 수 없잖아요, 그죠? Khi mà kết hôn rồi thì không có thể quay đầu lại được nữa đúng không ạ? 이 성경에서 결혼은요, 이 종이를 풀로 붙이는 것과 같다 이렇게 표현하셨는데 Việc kết hôn ở trong sách như trong sách Kinh Thánh được ví giống như cái việc là hai tờ giấy được dính lại với nhau ạ. 둘이 하나가 된다 했잖아요. Tức là hai người đã trở nên một ạ. 찢어질 수가 없어요. Không có thể xé ra nữa ạ. 다시 찢으면 Nếu như mà cố xé ra 너덜너덜해져요. thì nó sẽ trở nên cong veo và 그러니까 rách đúng không ạ? 교회 안에서는 이혼하면 안 되는 Bởi vậy nên 겁니다. nếu như ở trong hội thánh mà ly hôn thì không được ạ. 결혼은 하나님이 주신 제도예요. Việc kết hôn là chế độ mà Đức Trời 사람이 ban 만든 게 cho 아니에요. chứ không phải do con người làm ra. 예. 그러니까 이혼하면 안 되는 거예요. Nên là nếu như ly hôn thì không được ạ. 예. 아무리 미워도 Cho dù ghét đến mấy đi nữa. 예. 그 안에서 하나님 뜻을 발견하고 Thì trong đó mình vẫn phải tìm ra ý muốn của Đức Trời ạ. 잘 맞춰서 살아야 돼요. Và cần phải sống cho khớp với nhau ạ. 예. 그런데 부부가 Nhưng mà vợ chồng ạ, 예, 과거를 자꾸 물어보면 안 됩니다. nếu như mà cứ hỏi nhau, dặn hỏi nhau về quá khứ thì không được ạ. 당신 나 만나기 전에 누구 어떤 사람 만났어? Trước khi anh gặp em thì anh đã gặp ai rồi? 이게 궁금할 수 있거든요. Có thể là thắc mắc đúng không ạ? 그 물어볼 필요가 없어요. Nhưng mà không cần hỏi ạ. 그 물어봐서 대답할 필요도 없고 Hỏi xong thì cũng không cần trả lời ạ. 그 대답하면 뭐 어떻게 하려고요? Trả lời xong thì để làm gì nữa? 기분만 나빠지죠. Chỉ làm cho tâm trạng của đối phương cảm thấy khó chịu đúng không ạ? 어차피 그거는 지나간 거예요. Đằng nào thì cái đấy cũng là cái đã qua. 그 어리석은 거라니까요. Nó dại dột lắm ạ. 과거를 붙잡고 있으면 현재가 mình- 망가집니다. Nếu như mình cứ nắm giữ lấy quá khứ thì sẽ làm hỏng hiện tại ạ. 어리석은 거예요. Đó là điều dại dột ạ. 현재를 망치면 안 됩니다. Mình 그죠? không được làm hỏng hiện tại đúng không ạ? 아침마다 새롭게 해야 됩니다. Mình cần phải tươi mới mỗi sớm mai ạ. 에스더 다시 돌아가 Chúng 보시죠. ta cùng mở lại sách EST ạ. 에스더 EST ạ. 2장입니다. Đoạn 2 ạ. 에스더 4장을 보시죠. Chúng ta nhìn đoạn 4 trước ạ. 4장 EST đoạn 4 ạ. 16절입니다. Câu 16 ạ. 당신은 가서 수산에 있는 유다인을 다 모으고 나를 위하여 금식하되 밤낮 3일을 먹지도 말고 마시지도 마소서. 나도 나의 시녀로 더불어 이렇게 금식한 후에 규례를 어기고
왕에게 나아가리니 죽으면 죽으리이다. Xin triệu tập tất cả người Do Thái ở Su-sơ lại, rồi hãy vì con mà kiêng ăn trong 3 ngày đêm, đừng ăn hay uống gì hết. Con và các tỳ nữ của con cũng sẽ kiêng ăn nữa. Sau đó con sẽ vào chầu vua là việc trái luật pháp, nhưng nếu phải chết thì con chết. 네, 여기 에스더의 결심이 Ở trong này thì 나오죠. có nói đến sự quyết tâm của Ê-xê-tê đúng không ạ? 신앙에서 또 중요한 요소가요, 결심이에요. Một trong những yếu tố quan trọng ở trong đời sống đức tin đó là quyết tâm ạ. 다니엘은 뜻을 정하여. Daniel thì đã định chọn sẵn trong lòng ạ. 성경에는 많은 결심들이 나옵니다. Ở trong Kinh Thánh thì có nói đến nhiều quyết tâm ạ. 사도 바울도 Sứ đồ Phaolô ạ, 이 결심하는 장면들이 많이 나오거든요. cũng có nói đến nhiều hình ảnh mà sứ đồ Phaolô quyết tâm ạ. 예. 하나님의 이 은혜의 귀한 복음을 전하기 위해서는 Để có thể truyền giao tin lành quý báu của Chúa, của Đức Chúa 자기 Trời. 생명을 조금 더 귀한 것으로 여기지 않겠다. Ông không tiếc mạng sống mình ạ. 그건 다윗의 결심이에요. Đó là quyết tâm của David ạ, 사울의 của Saul. 사도 바울, Sứ đồ Phaolô ạ. 사도 바울의 결심입니다. Đó là quyết tâm của sứ đồ Phaolô ạ. 이 신앙에서는요, 결심이 반드시 필요한 Ở 겁니다. trong đức tin thì cần có sự quyết tâm ạ. 예. 신앙생활이 쉬운 게 아니잖아요. Việc thực hiện đời sống đức tin thì không dễ dàng gì đúng không ạ? 신앙생활에 많은 것이 필요합니다. Trong đời sống đức tin thì chúng ta cần nhiều cái ạ. 지식도 Cũng 필요하고 cần tri thức, 또 절제도 cũng 필요하고 cần sự tiết chế, 인내도 cũng 필요하고 cần sự nhẫn nại, 또 협력하는 것도 cũng 필요하고 cần sự hiệp lực, 고난받는 것도 필요하고 cũng cần sự khổ nạn. 쉬운 게 Đó 아니잖아요. không phải là điều dễ dàng gì đúng không ạ? 그러니까 결심이 필요한 Bởi vậy 거예요. nên mới cần sự quyết tâm ạ. 결심. Quyết tâm. 예수님도 예루살렘으로 올라가기 전에 굳게 결심했다고 그랬습니다. Trước khi Đức Chúa Giêsu lên Jerusalem ạ, thì ở đây cũng nói rằng Ngài đã quyết tâm lớn ạ. 우리도 결심해야 돼요. Chúng ta cũng cần phải quyết tâm ạ. 내가 전도할 때도 Khi chúng ta truyền giảng cũng vậy ạ. 전도하겠노라 결심해야 되는 Chúng 거예요. ta phải quyết tâm rằng mình sẽ truyền giảng ạ. 신앙의 어떤 행위를 할 때도 Khi chúng ta làm một cái việc làm của đức tin ạ, 결심해야 됩니다. chúng ta cần phải quyết tâm ạ. 교제에 나올 때도 결심해야 됩니다. Kể cả chúng ta đến thông công chúng ta cũng cần phải quyết tâm ạ. 어떤 작은 습관 하나 고칠 때도요, 결심해야 돼요. Kể cả khi mà chúng ta sửa đổi một cái thói quen nhỏ nào đó, chúng ta cũng cần phải có sự quyết tâm ạ. 신앙의 많은 인물들이 결심했습니다. Nhiều nhân vật của đức tin đã có những sự quyết tâm ạ. 결심 없이는 신앙생활을 할 수가 Nếu 없어요. như không có quyết tâm thì không có thể thực hiện đời sống đức tin ạ. 잘 할 수가 없어요. Không có thể làm tốt ạ. 교제에 이렇게 꾸준히 참석하는 것도요. Kể cả việc mà đến thông công một cách đều đặn ạ. 내가 그렇게 하기로 결심이 돼야 되는 거야. Mình phải quyết tâm mình làm được như vậy thì mới làm được như 안 vậy. 그러면 계속 갈등합니다. Còn nếu như không ạ, mình liên tục sẽ phân vân ạ. 갈 때마다 교회 갈 đi, 때마다 mỗi khi đến thời gian đi hội thánh ạ, 내가 가야 되나? mình sẽ lại phân vân là con nên đi hay về nhỉ? 계속 고민해요. Liên tục phân vân ạ. 근데 결심해버려야 돼. Nhưng khi mình đã quyết tâm luôn rồi ạ. 교회는 당연히 가는 거야. Hội thánh là đương nhiên phải đi rồi. 내가 아무리 어려워도 교회는 Cho dù 갈 có 거야. khó khăn đến mấy thì mình cũng phải đi. 그 결정이 딱 되잖아요. Mình khi quyết định rồi ạ, 그 다음부터는 thì từ 이상하게 힘들지가 않아요. thì từ sau cái việc mà mình đi hội thánh nó không có còn phải mệt mỏi đắn đo gì nữa ạ. 그러니까 사람이 힘든 이유가 Cái 뭐냐면 lý do mà sao con người mệt mỏi ạ? 결정이 안 돼서 그래요. Đó là bởi vì không có quyết định ạ. 갈등이 힘든 거예요. 갈등이. Sự mâu thuẫn làm cho mình mệt mỏi ạ. 이렇게 하기도 어렵고 저렇게 하기도 어렵고 갈등. Làm thế này cũng khó mà làm thế kia cũng khó, cứ phân vân ở đấy ạ. Mâu thuẫn ạ. 그 갈등하는 걸 없애야 돼요. Mình phải loại bỏ cái sự phân vân đó ạ. 그러니까 결정해버리는 거예요. 결정이 Mình cứ quyết 되면 định luôn ạ. Khi quyết định được rồi ạ, 마음이 가벼워집니다. thì tấm lòng sẽ trở nên nhẹ nhõm ạ. 시편 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Thi Thiên ạ. 시편 57편입니다. Thi Thiên đoạn 57 ạ. 시편 57편 Thi Thiên đoạn 57 ạ. 7절 Câu 7 ạ. 하나님이여 내 마음이 확정되었고 내 마음이 확정되었사오니 내가 노래하고 내가 찬송하리이다. Lạy Đức Chúa Trời, lòng con vững chắc, con sẽ ca hát và cất tiếng ngợi ca. 마음이 확정되니까 기쁘잖아요. Bởi vì trong lòng đã vững chắc, đã chắc chắn rồi ạ. Thì 마음이 vui mừng ạ. 확정되니까 노래하는 겁니다. Lòng đã vững chắc rồi, đã quyết định rồi nên là có thể ca ngợi ạ. 결정이 안 되면은 Còn nếu như không quyết định ạ, 너무너무 힘든 거예요. thì rất mệt mỏi ạ. 갈등 속에 들어가면. Sẽ đi vào trong sự phân vân mâu thuẫn ạ. 이 갈등을 계속 해결해 나가는 것, 결정해 나가는 것이 신앙의 과정입니다. Cái việc mà mình liên tục giải quyết những cái phân vân đó, đó là cái quá trình thực hiện đời sống đức tin ạ.
교제 나오기로 결정하셔요. Mình phải quyết định đến thông công à? 내가 아무리 어려워도 교제 나가야 Cho dù có 되겠다. khó khăn đến mấy mình cũng phải đến thông công. 늦어도 교제 나가야 Muộn 돼. cũng phải đi. 예, 좀 손해 봐도 교제 나가야 되겠다. Có thiệt một tí thì mình cũng phải đi đến thông công. 그렇게 결정하면요, Mình đã quyết tâm quyết định như vậy à? 그 마음이 훨씬 Tấm 가벼워집니다. lòng của mình sẽ nhẹ nhõm hơn rất nhiều à? 그리고 하나님 앞에 바른 결정이기 때문에 Và bởi vì đây là quyết định đúng đắn trước mặt Đức Chúa Trời à? 하나님 반드시 도와주셔요. Đức Chúa Trời nhất định sẽ giúp đỡ à? 네, 하나님이 기뻐하실 겁니다. Đức Chúa Trời sẽ vui mừng à? 누군가를 미워한다면 Nếu như chúng ta ghét ai đó 예? 그 용서하기로 결정하셔요. thì chúng ta phải quyết tâm tha thứ à? 용서하기로 결정하셔요. Mình phải quyết tâm tha thứ đi à? 예, 그 결심이 안 돼서 그래요. Vì mình chưa quyết tâm nên không được à? 용서는 하나님의 뜻입니다. 아시죠? Sự tha thứ là ý muốn của Đức Chúa Trời, mọi người biết không ạ? 예수님이 제자들에게 알려주신 기도문에도 Trong bản kinh lạy Cha mà Đức Chúa Giêsu cho các môn đồ biết cũng vậy à? 용서하라는 기도가 나오잖아요. Cũng có nói đến lời là tha thứ đúng không ạ? 우리에게 죄 지은 자를 우리가 사하여 준 것 같이 우리 죄를 사하여 주옵소서. Hãy tha tội cho chúng con như chúng con đã tha cho những người phạm lỗi với chúng con. 우리는 주님의 용서하심이 늘 필요한데요. Chúng ta là những người luôn cần nhận được sự tha thứ của Chúa. 우리가 용서하는지 안 하는지를 보신다는 얘기입니다. 우리는 주님의 용서하심이 필요한 사람이죠. Chúng ta là những người cần nhận được sự tha thứ của Chúa. 주님이 나를 불쌍히 여겨 주셔야 되잖아요. Chúa phải thấy chúng ta và Chúa phải thương xót chúng ta đúng không ạ? 그런데 그 기도문을 보면은 Nhưng khi mà chúng ta nhìn vào trong cái bản kinh lạy Cha đó, 우리가 다른 사람 용서하는지 안 하는지를 보고 Chúa sẽ nhìn vào việc chúng ta có tha thứ cho người khác hay không, 주님이 나를 불쌍히 여겨 주신다는 뜻이에요. mà để Chúa thương xót chúng ta. 용서 하나님 뜻이잖아요. Tha thứ chính là ý muốn của Đức Chúa Trời à? 베드로가 예수님께 질문하죠. Phêrô đã hỏi Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 주님, 사람이 형제가 내게 죄를 범하면 Khi anh em phạm tội với con 몇 번이나 용서해 주리까? thì phải tha thứ mấy lần? 7번입니까? Có phải 7 lần chăng? 70번에 7번이라도 용서할지니라. Nhưng mà Chúa nói rằng hãy tha thứ 70 lần 7 490번. là 490 lần à? 490번 용서해요? Có phải là tha thứ 490 lần xong là thôi à? 490번까지 죄를 짓는 사람도 없을 겁니다. Chắc là cũng chẳng có ai là phạm tội đến với mình đến 490 lần à? 그렇게 어떻게 용서해요? Thế thì làm sao mà tha thứ nổi à? 그냥 용서해 주란 Ý 뜻이에요. nói của Chúa ở đây là cứ tha thứ thôi à? 용서는 조건이 Tha 없어요. thứ thì không cần đòi hỏi điều 네. kiện à? 주님이 우리 용서해 주셨잖아요. Chúa đã tha thứ cho chúng ta rồi mà, đúng không ạ? 신앙생활에서 가장 중요한 핵심이 Trọng tâm quan trọng ở trong đời sống đức tin, 사실은 용서죠. thực tế đó là sự tha thứ à? 내가 교제 나오고 Việc mình đến thông công à? 또 성경을 읽고 Đọc kinh thánh à? 또 밖에 나가서 전도할 수 있어요. Đi ra ngoài truyền giảng mình có thể làm à? 그런데 그거보다 더 핵심적인 건 뭐예요? Nhưng mà cái trọng tâm hơn như thế đó là gì ạ? 사실은 용서죠. Thực tế đó là tha thứ à? 주님이 우리에게 주신 사랑의 가장 핵심이 용서입니다. Tình yêu thương mà trọng tâm mà Chúa ban cho chúng ta đó là sự tha thứ à? 우리가 아직 죄인 되었을 때 Khi chúng ta còn là tội nhân, 우리를 용서해 주셨거든요. Chúa đã tha thứ chúng ta khi chúng ta còn là tội nhân đúng không ạ? 십자가의 바탕이 용서예요, 용서. Ngài đã cái nền tảng của thập tự giá đó là sự tha thứ à? 자기 십자가를 지고 Chúa đã vác thập tự giá mình. 아무든지 나를 따라오려거든 Nếu ai muốn theo ta, 자기를 부인하고 hãy phủ nhận chính mình, 자기 십자가를 지고 vác 나를 thập tự giá 좇을 mình 것이니라. mà theo ta. 그 용서라니까요. Đó là tha thứ à? 그 신앙생활 잘하는 게 뭐예요? Việc thực hiện đời sống đức tin tốt là gì ạ? 용서 잘하는 거예요. Đó là giỏi tha thứ à? 신앙이 성숙된 사람이 뭡니까? Người mà trưởng thành trong đức tin đó là gì ạ? 용서하는 사람이에요. Đó là người tha thứ à? 아주 중요한 Đó 부분이잖아요. là phần rất quan trọng đúng không ạ? 우리가 용서하는 훈련해야 됩니다. Chúng ta phải huấn luyện việc tha thứ ạ. 예. 제가 왜 용서 얘기를 하고 있죠? Tại vì sao thầy lại đang chia sẻ về sự tha thứ đây ạ? 길을 잃어버렸어. Thầy vừa lạc đường hả? 다시 에스더 한번 찾아보시죠. Chúng ta cùng mở lại sách ECT ạ. 에스더 ECT ạ. 에스더 ECT 2장입니다. đoạn 2 ạ. 2장 7절. Đoạn 2 câu 7 ạ. 저의 삼촌의 딸 하다사 곧 에스더는 부모가 없고
용모가 곱고 아리따운 처녀라. Ông nuôi dưỡng con gái của cậu mình, cô gái ấy tên là Hadassah, tức ECT, vì cô không còn cha mẹ. Cô ấy có dung mạo đẹp đẽ. Khi cha mẹ cô qua đời, Magdoche nhận cô làm con gái mình. 예, 이 하다사는 히브리어예요. Hadassah là tiếng Hebrew ạ. 에스더는 페르시아식 이름입니다. ECT là tên tiếng Ba Tư ạ. 에스더의 뜻이 뭐라고요? Mọi người được biết ECT có nghĩa là gì ạ? 별이요, 별. Ngôi sao. 네. 하다사의 뜻은요, Hadassah có nghĩa là 모략 나무라는 뜻입니다. có nghĩa là cây mộc dược ạ. 모략나무. Cây mộc dược ạ. 모략은요, Mộc dược ạ 시체에다 바르죠. là được bôi ở trên ở trên xác chết đúng không ạ? 예. 부패하니 시체가 빨리 부패하니까요. Tại vì xác chết thì bình thường hay phân hủy nhanh ạ. 그걸 발라가지고 부패를 늦추는 그런 효과를 보는 겁니다. Người ta sẽ bôi mộc dược trên xác chết để làm giảm cái tốc độ phân hủy của xác chết ạ. 그래서 성경에 모략이 나오면은 Bởi vậy nên trong kinh thánh khi mà nói đến xác chết ạ, 항상 죽음과 희생과 관련돼 있어요. luôn liên quan về sự hy sinh và sự chết ạ. 에스더가 왜 별이 됐는지 아시겠죠? Bây giờ mọi người biết tại sao ECT lại trở thành ngôi sao rồi đúng không ạ? 하다사가 있으니까 에스더가 있는 겁니다. Vì có Hadassah nên mới có ECT ạ. 죽으면 죽으리이다. Nếu phải chết thì còn chết. 그러니까 별이 된 거예요. Nên là mới trở thành sao ạ. 한 알의 밀이 Nếu một hạt lúa mì, 땅에 떨어져 죽으면 많은 열매를 맺는다 했죠? Chúa đã nói rằng nếu một hạt lúa mì rơi xuống đất chết đi thì sẽ sinh ra nhiều trái đúng không ạ? 많은 열매를 맺는다는 게 뭐예요? Kết nhiều trái đó có nghĩa là gì ạ? 별이 된다는 얘기예요. Thì sẽ trở thành sao đấy ạ. 다니엘서 12장에 보면은 Ở trong sách Daniel đoạn 11 ạ. 많은 사람을 옳은 대로 인도하는 사람은 별과 같이 영원토록 빛나리라. Trong đó có nói rằng người dẫn đưa được nhiều người đến sự công chính sẽ tỏa sáng như những ngôi sao ở đời đời mãi mãi đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 에스더가 되기 위해서는 Để có thể trở thành một ECT ạ, 하다사가 돼야 돼요. thì cần phải trở thành một Hadassah. 예. 죽으면 죽으리이다. Nếu phải chết thì còn chết. 생명보다 귀한 건 없습니다. Không có điều gì quý hơn sinh mạng ạ. 예. 생명보다 귀한 게 어디 있겠어요? Lấy gì quý hơn sinh mạng đây ạ? 내가 당장 죽을 병에 걸리면 Nếu như mình đang mắc bệnh sắp chết ạ, 출근할까요? mình có đi làm nữa không ạ? 출근 안 하겠죠. Mình sẽ không đi làm đúng không ạ? 병을 고치러 가야지. Mình sẽ đi chữa bệnh đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 회사보다 중요한 게 생명이에요. Cái quan trọng hơn công ty đó chính là sinh mạng của mình ạ. 모든 것보다 중요한 건 생명이죠. Cái quan trọng hơn tất cả mọi thứ đó chính là sinh mạng đúng không ạ? 예. 죽으면 죽으리이다. Nếu phải chết thì còn chết. 에스더는요 하나님의 일을 가장 중요하게 여긴 겁니다. ECT đã xem công việc của Đức Chúa Trời là quan trọng nhất ạ. 누가 사람의 영혼을 건지냐면요. Ai có thể cứu vớt linh hồn ạ? 예. 정말 간절하게 Là người thực sự 주님의 khao 일을 khát, 하는 사람. là người thực sự khao khát làm công việc của Đức Chúa Trời ạ. 유다인들이 다 죽게 되니까 Những người Do Thái ạ, đang rơi vào cảnh sắp phải chết ạ. 모르드게가 굉장히 슬퍼했거든요. Nên là Magdoche đã rất đau lòng ạ. 에스더 4장을 보시죠. Chúng ta nhìn trong ECT đoạn 4 ạ, 에스더 4장 1절. đoạn 4 câu 1 ạ. 모르드게가 이 모든 일을 알고 그 옷을 찢고 굵은 배를 입으며 죄를 무릅쓰고 성중에 나가서 대성통곡하며 Khi Magdoche biết được mọi điều đã xảy ra thì xé áo, mặc quần áo vải xô và phủ tro lên đầu, rồi đi ra giữa thành lớn tiếng kêu khóc một cách đắng cay. 예, 옷을 찢는 것은 Cái việc mà xé áo ạ 당시의 슬픔을 표현하는 그런 관습이었습니다. là cái thói, là cái phong tục để thể hiện nỗi buồn ạ. 비싼 옷 입고 있으면 어떡해? Nếu như mà mặc áo mắc tiền thì thế nào đây ạ? 아까울 것 같은데요. Thì chắc là sẽ tiếc đúng không ạ? 근데 그만큼 슬픔이 크다는 Nhưng mà 거예요. tức là nỗi buồn của ông lớn đến mức đó ạ. 굵은 배를 입었다. Ông đã mặc áo vải xô ạ. 예, 이 굵은 배는요, 식물 배로 짠 것이 아니고요, 동물의 털로 만든 아주 거친 그런 겉옷을 말하는 겁니다. Áo vải xô này là không phải được dệt từ thực vật ạ, mà là dệt từ lông của động vật nên nó rất là thô ráp ạ. 그러니까 입으면 아주 불편하고요. Nên khi mà mặc vào thì nó rất là khó chịu ạ. 예. 죄를 무릅썼다. Và đã phủ tro lên đầu ạ. 죄는 Tro ạ. 이 나무 같은 것들을 태우고 Tro là cái mà khi mà chúng ta đốt cây xong ạ 나오는 찌꺼기 말하는 thì 거잖아요. nó còn lại cái phần tro đúng không ạ? 예. 죄를 무릅썼다. Ông đã phủ tro lên đầu ạ. 그리고 통곡했습니다. Và ông đã khóc lóc đắng cay ạ. 정말 민족을 사랑했던 사람. Tức là ông là một người rất yêu thương dân tộc mình ạ. 정말 그 민족의 생명을 위해서
간절히 부르짖은 사람이 모르드게잖아요. Ông là một người rất khao khát, thương xót lấy sinh mạng của dân tộc mình đúng không ạ? 예. 누가 하나님의 일을 하냐면요. Ai là người làm công việc của Đức Chúa Trời đây ạ? 예. 이 간절한 사람이 하는 겁니다. Người khao khát thì làm ạ. 4장 14절을 보시면요. Đoạn 4 câu 14 à? 이때 내가 만일 잠잠하여 말이 없으면 유다인은 다른 데로 말미암아 노임과 구원을 얻으려니와 너와 내 아비 집은 멸망하리라. Nếu con nín lặng trong lúc này thì dân Do Thái hẳn sẽ được trợ giúp và giải cứu bằng cách khác. Song con và nhà cha của con sẽ bị diệt vong. 13절 보시죠. Chúng ta nhìn câu 13. 모르드게가 그를 시켜 에스더에게 회답하되 너는 왕궁에 있으니 모든 유다인 중에 홀로 면하리라 생각지 말라. Câu 13. Mạc Đô Chê bảo họ nói lại với bà Ê-xê-tê, đừng tưởng rằng ở trong cung vua con sẽ thoát khỏi tai họa xảy đến cho tất cả những người Do Thái khác. 홀로 면하리라 생각지 말라. Ông nói là con đừng tưởng là con sẽ thoát một mình. 우리도 이런 생각을 가져야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải đem theo suy nghĩ như thế này à? 우리가 구원을 받았기 Vì 때문에 chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi à? 나는 이제 천국에 가잖아요. Mà bây giờ mình sẽ được lên thiên đàng rồi đúng không ạ? 그러니까 마음이 급하지 않을 수도 Nên 있어요. tấm lòng của mình có thể không gấp gáp à? 가족들을 전도하는데 Trong việc truyền giảng cho gia đình à? 또 주변 사람들을 전도하는데 Hay trong việc truyền giảng cho những người xung quanh à? 예, 마음이 급하지 않을 수 Tấm 있다고요. lòng của mình có thể không gấp gáp à? 그게 홀로 면하려고 하는 생각이에요. Cái đó là suy nghĩ tưởng rằng mình sẽ được thoát à? 예, 만약에 이게 내일이라고 생각해 보세요. Mà 내일 nếu như mà mình nghĩ rằng đây là việc của mình à? 내가 죽게 됐다고 생각을 Mình nghĩ 해보면 xem là mình đang đối diện với cái chết à? 에스더는 왕비니까 Vì Ê-xê-tê là cung phi à? 안 죽을 거 아니에요. Nên có thể không chết 네. đúng không ạ? 그러니까 에스더의 일이 아니라고요. Nên là đây không phải là chuyện của Ê-xê-tê à? 예. 우리가 그럴 수 있거든요. Chúng ta có thể như vậy à? 우리가 구원을 받았기 때문에 Vì chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi à? 이 다른 사람 건지는 일에 대해서 급하지 않을 수 있습니다. Chúng ta có thể không gấp gáp trong việc cứu vớt linh hồn của người khác à? 그게 혼자 면하려고 하는 생각이에요. Đó là suy nghĩ định một mình thoát thân à? 가족들 전도해야 되는 생각은 있는데 Có suy nghĩ là muốn truyền giảng cho gia đình đấy, 급하지가 않아요. nhưng lại không gấp gáp. 왜 그래요? Tại vì sao ạ? 내가 구원받아서 그런 거예요. Vì là mình đã nhận được sự cứu rỗi rồi à? 나는 다 해결됐거든요, Bây 이제. giờ mình được giải quyết rồi, mình an tâm rồi. 내 죄를 다 해결하고 Tội lỗi mình được giải quyết hết rồi. 이제 천국에 갈 수 있으니까. Nên bây giờ mình được lên thiên đàng rồi. 사람이 가장 사랑하는 게 자기 자신이거든요. Cái mà con người ta yêu thương nhất đó chính là chính bản thân mình ạ. 그렇게 하지 말라는 겁니다. Đừng có như vậy ạ, trong này đang nói về điều đấy ạ. 우리 주변에 많은 사람들이 있는데 Xung quanh chúng ta có rất nhiều người ạ. 이 사람들은 다 어떻게 할 겁니까? Những người này thì chúng ta tính làm sao đây ạ? 누가 복음을 전할 겁니까? Ai sẽ truyền giao tin lành ạ? 우리랑 상관없는 사람들이죠. Đó là những người không liên quan với chúng ta đúng không ạ? 호치민에 900만 명 있는데 Ở Hồ Chí Minh này có 9 triệu người ạ. 우리랑 상관없는 사람 많아요. Có rất nhiều người không liên quan với chúng 근데 ta. 그것이 홀로 면하리라는 생각이에요. Nhưng mà đó là suy nghĩ định thoát thân một mình ạ. 네. 나랑 상관없잖아요. Không có liên quan gì với mình. 나는 구원받았는데 Mình đã nhận được sự cứu rỗi rồi mà. 그게 아닌 겁니다. 그렇죠? Không đâu ạ. 어떤 사람은 이렇게 그 가족 전도를 했대요. Có người thì thấy bảo là truyền giảng cho gia đình như thế này ạ. 네, 가족들 그 이름을 다 적힌 그 종이를 보면서 Nhìn vào cái tờ giấy ghi tên của gia đình mình ạ. 매일매일 기도하는 Và 겁니다. sau đó cầu nguyện mỗi ngày ạ. 그런데 Thế nhưng ạ, 그 기도하기 전에 trước khi mà cầu nguyện ạ, 지옥에 대한 생각을 쭉 하고 người đó sẽ suy nghĩ một lượt về địa ngục ạ. 실제 지옥이 Bởi 있으니까요. vì thực tế có địa ngục ạ. 내가 지옥을 간다면 어떻게 될까? Nếu như mà mình phải đi về địa ngục thì sẽ như thế nào đây? 그걸 쭉 묵상을 하고 Người này suy ngẫm về điều đấy, 그리고 기도하는 거예요. rồi sau đó cầu nguyện ạ. 그분이요 가족들을 다 전도했어요. Người đó đã truyền giảng hết cho gia đình ạ. 우리도 그렇게 해야 됩니다. 그죠? Chúng ta cũng phải như vậy đúng không ạ? 지옥 간다라는 생각이 없이 어떻게 전도할 수 있겠어요? Nếu như không có suy nghĩ là phải đi xuống địa ngục thì làm sao mà có thể truyền giảng ạ? 내 일이 아니니까 Vì là không phải chuyện của mình 급하지 않고 nên mình không gấp gáp, 열정이 떨어지는 겁니다. nên là nhiệt huyết của mình bị sụt xuống ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 홀로 면하리라 생각하면 안 됩니다. Nếu như mà mình suy nghĩ là mình sẽ thoát thân một mình thì không được ạ. 불쌍히 여기는 마음을 가져야 되는 거예요. Mình phải mang theo tấm lòng cảm thấy thương xót ạ. 예. 그래야 전도할 수 있습니다. Phải thế thì mình mới có thể truyền giảng được ạ.
죽으면 죽으리이다. Nếu phải chết thì còn chết. 예? 죽는 것만큼 큰 일이 어디 있어요? Không có chuyện gì lớn hơn bằng cái chết à? 그래도 하겠다는 거예요. Dẫu vậy thì vẫn làm à? 죽음보다 귀한 일들이 있습니다. Có những chuyện còn quan trọng hơn cái chết à? 예. 고귀한 그런 훌륭한 그런 죽음들이 있잖아요. Có những cái chết cao quý đúng không ạ? 한 사람이 많은 사람의 생명을 살리는 그런 경우가 Cũng 있습니다. có trường hợp là bởi sự hy sinh của một người mà cứu sống được nhiều mạng người à? 그런 건 고귀한 Cái 죽음이잖아요. đó là cái chết cao quý đúng không ạ? 생명을 살리기 위해서 생명을 지불할 수 있습니다. Người ta có thể hy sinh sinh mạng để cứu sinh mạng à? 예수님도 그랬잖아요. Đức Chúa Giêsu cũng đã vậy đúng 예. không ạ? 우리도 그래야 됩니다. Chúng ta cũng phải vậy à? 죽으면 죽으리이다. Nếu phải chết thì còn chết. 예, 생명을 건지는 것보다 중요한 일은 없습니다. Không có việc gì quý giá và quan trọng hơn việc cứu vớt sinh mạng à? 내가 갖고 있는 내 주변에 많은 중요한 일이 있다 할지라도 Cho dù xung quanh chúng ta có nhiều cái đi chăng nữa, 중요한 것이 있다 할지라도 cho dù có những cái quan trọng đi nữa, 우리도 에스더처럼 죽으면 죽으리이다 해야 thì 돼. chúng ta cũng phải như ECT là nếu phải chết thì còn chết. 그 에스더가 민족을 구원했습니다. ECT đó đã cứu vớt cả dân tộc của mình. 예. 죽는 것은 쉬운 게 아니잖아요. Việc chết không phải là điều dễ đúng không ạ? 예. 죽는 것만큼 큰 일이 없어요. Không có điều gì, không có chuyện gì lớn bằng cái chết à? 그런데 이 마음이 있어야 고쳐지는 겁니다. Nhưng phải có tấm lòng này thì mới có thể chữa lành được ạ? 예. 우리가 아직 버리지 못한 많은 것들을 Mới có thể sửa được ạ? 어떻게 바꾸겠어요? Có 버리지 못한 나쁜 습관들을 những cái 어떻게 thói quen xấu 바꾸겠습니까? mà chúng ta chưa sửa đổi được, làm thế nào để có thể sửa nó đây ạ? 죽으면 죽으리이다. 마음이 있어야지 바꿀 chúng 수 있어요. phải có tấm lòng là nếu phải chết thì còn chết thì mới có thể thay đổi được ạ? 아니 생명을 걸었는데 못할 게 뭐가 Mình đã 있겠습니까? cược cả mạng sống của mình rồi thì có gì là không làm được ạ? 생명을 건 사람은요 Người mà cược cả mạng sống của mình à? 못할 게 없는 사람이에요. Là người không có thể là người không có gì là không làm được à? 하나님은 그 사람을 쓰시는 Đức 겁니다. Trời sẽ sử dụng người đó. 네. 주님보다 귀한 게 없는 사람이 그 사람은 Đối với Chúa là không có gì quý bằng Chúa. À, đối với người đó thì không có gì quý bằng Chúa. 자기 생명보다 주님을 더 귀하게 여기는데요. Bởi vì người đó xem Chúa còn quý báu hơn cả chính sinh mạng của mình à? 그러니까 그 사람을 통해서 주님은 일하시는 거예요. Thì Chúa làm việc thông qua người đó. 예, 그렇잖아요. Đúng không ạ? 머리는 몸을 통해서 일하죠. Đầu thì làm việc thông qua thân đúng không ạ? 몸이 해야 되는 일은 순종이에요. Việc mà thân phải làm đó là vâng phục ạ. 순종 못하는 몸이 Cơ thể mà không vâng phục 어떻게 머리를 통해서 일할 수 thì 있겠어요? làm sao mà có thể làm việc thông qua cái đầu được ạ? 가끔 가다가 몸에 장애가 생길 수 있습니다. Thỉnh thoảng cũng có người là bị khuyết tật về cơ thể ạ. 머리가 아무리 얘기해도요. Cho dù cái đầu nó có, cái não nó có hoạt động đến mấy ạ, 몸이 움직이질 않는데 thì cơ thể nó cũng không dịch chuyển theo ạ. 마비가 됐어요. Và bị như vậy là tê liệt ạ, bị liệt ạ. 장애가 생길 수 있잖아요. Có thể bị khuyết tật đúng không ạ? 그 몸으로 어떤 일을 하겠습니까? Bằng cơ thể đó thì làm được việc gì ạ? 아 이거는 그 장애인에 대한 이야기가 아니고요. Cái này không phải là nói về những người khuyết tật ạ, 머리와 몸에 대한 이야기. mà đang là ý chỉ về đầu và thân ạ. 예수님과 교회에 대한 이야기를 말씀드리는 겁니다. Là chia sẻ về việc giữa Đức Chúa Giêsu và hội thánh ạ. 머리의 뜻을 가장 중요하게 여기는 그 지체. Cái chi thể mà xem ý muốn của đầu là quan trọng nhất. 예. 그 지체를 통해서 일하는 거예요. Chúa sẽ làm việc thông qua chi thể đó ạ. 핸드폰을 갖고 화장실에 들어갔는데 Khi mà cầm điện thoại và đi vào trong nhà vệ sinh ạ, 변기에 빠져버린 거예요, 핸드폰이. điện thoại thì lại rơi mất vào trong cái bồn cầu ạ. 어떻게 해야 됩니까? Nếu vậy thì mình sẽ làm gì ạ? 주워야죠. Mình sẽ nhặt lên đúng không ạ? 근데 손이 말을 안 듣네. Nhưng mà cái tay mình không chịu nghe theo mình ạ. 어떻게 들어가요, 이게? Làm sao mà chui vào đấy được? 머리는 들어가야 된다. Đầu thì bảo là 주워야 돼. bỏ tay vào đi, 빨리 주워야 돼. phải cho tay vào nhặt 그래야 nhanh lên. 살릴 수 있어. Phải thế thì mới có thể cứu được cái điện thoại này. 말 안 들어요. Nhưng mà cái tay không chịu nghe. 그러면 뭐 핸드폰 사야죠, 새로. Nếu vậy thì phải đi mua cái điện thoại mới đúng không ạ? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 머리가 명하면 하는 거예요. Đầu mà ra lệnh thì tay phải làm à? Chi thể phải làm. 더러워도 하는 거예요. Cho dù dơ thì cũng Đấy. phải làm à? 위험해도 하는 거예요. Cho dù nguy hiểm thì cũng phải làm à? 핸드폰이 불 속에 떨어졌어요? Ví dụ như cái điện thoại nó bị bay vào lửa à? 그러면 판단해야 되겠죠. Thì mình sẽ phải đưa ra phán đoán đúng không ạ? 꺼낼까 말까. Là có lên 머리 lấy hay không ạ? Lấy hay không? 머리가 꺼내라고 하면은 Cái đầu mà đã nói là phải lấy ạ, 그냥 꺼내는 거예요. thì sẽ lấy ra.
화상 당해도 Cho dù là bị bỏng đi nữa, 머리가 하라고 그러잖아요. thì cái đầu đã bảo là làm đi. 머리 말을 안 들으면 안 되잖아요, 몸이. Cơ thể mà không nghe theo cái đầu thì không được, đúng không ạ? 우리가 주님의 지체입니다. Chúng ta là chi thể của Chúa à? 주님이 하라는 것이 있을 거예요, 분명히. Kiểu gì cũng có những cái mà Chúa muốn chúng ta làm à? 주님이 하라고 하시는 게 분명히 있을 겁니다. Kiểu gì cũng có những cái mà Chúa bảo chúng ta làm à? 네, 그거 하는 거예요. Chúng ta làm cái đó à? 그게 죽는 겁니다. Cái đó là việc chết à? 때로는 Đôi lúc à, 하기 싫은 것도 있거든요. có những cái mình không muốn làm à? 요한복음 보실까요? Chúng ta cùng mở sách Giăng à? 요한복음 Sách Giăng à? 요한복음 21장입니다. Sách Giăng đoạn 21 à? 18절입니다. Câu 18 à? 내가 진실로 진실로 내게 이르노니 젊어서는 내가 스스로 띠띠고 원하는 곳으로 다녔거니와 늙어서는 내 팔을 벌리리니 남이 내게 띠띠우고 원치 아니하는 곳으로 데려가리라. Thật, ta bảo thật con, khi còn trẻ, con tự mình thắt lưng lấy, muốn đi đâu thì đi. Nhưng lúc già, con sẽ đưa tay ra để người khác thắt lưng cho con và dẫn con đi đến nơi mình không muốn. 예, 베드로도 그러니까 신앙이 베드로- 점점 성장했겠죠. Đã dần trưởng thành trong đức tin đúng không 예, ạ? 젊었을 때는 Khi còn trẻ ạ, 자기 혈기로 thì ông 자기 어떤 뭐 뜻으로 자기 열심으로 đi theo nhiệt huyết của mình, sự chăm chỉ của mình, sự siêng năng của mình 하나님의 일을 했습니다. và làm công việc của Chúa. 예. 그런데 신앙이 점점 더 성장하고 성숙해지면 어떻게 돼요? Nhưng mà khi mà đời sống đức tin dần dần trưởng thành hơn nữa thì thế nào ạ? 예. 원치 않는 것도 하게 되는 거예요. Thì làm cả những điều mình không muốn ạ. 예. 원하는 것만 하는 게 아니에요. Không phải là cứ làm mỗi cái điều mình muốn thôi 더 ạ. 성장하면 Nếu như trưởng thành hơn nữa 하나님이 원하시는 것을 내가 원치 않아도 하게 된다니까요. thì dù là điều mình không muốn làm thì vẫn làm ạ. 이때부터 어려워져요. Từ thời điểm này là trở nên khó. 구원받고 처음에는요. Lúc mới nhận được sự cứu rỗi ban đầu ạ, 예. 재밌는 게 많거든요. thì có nhiều cái thú vị ạ. 내가 하고 싶은 마음 많아요. Có nhiều cái mình muốn làm ạ. 근데 점점 시간이 지나고 Nhưng mà dần dần khi thời gian trôi 예, qua, 신앙이 성숙해져 가고 khi đức tin trở nên trưởng thành ạ, 아는 게 많아지고 và có nhiều cái mình biết ạ. 주님의 뜻이 이렇게 점점 더 알아가게 되면서 Và 어떻게 khi 돼요? mà mình biết thêm nhiều ý muốn của Chúa thì thế nào ạ? 내가 하기 싫은 것도 하게 돼요. Thì mình sẽ làm cả những cái mình không thích làm ạ. 주님이 그걸 요구하신다니까요. Chúa mưu cầu, yêu cầu cái đó ạ. 이 팔을 벌린다는 얘기는요. 베드로가 죽는다는 것을 말하는 거예요. Cái việc mà giang tay ra ở đây là nói về việc là Phêrô chết ạ. 주님이 베드로 죽는 것까지 허락하셨어요. Chúa cũng đã cho phép việc Phêrô chết ạ. 그런 일들이 우리에게도 있는 거예요. Những việc đó nó cũng xảy đến cho chúng ta. 죽으면 죽으리이다 이런 각오가 없으면요. Nếu như không có cái quyết tâm là nếu phải chết thì còn chết 쉽지가 않습니다. thì không có dễ dàng gì ạ. 신앙생활에서 Ở trong đời sống đức tin ạ, 우리가 넘어가야 되는 일들이 많이 있어요. có nhiều việc chúng ta cần phải vượt qua. 예산을 크게 세워야 됩니다. Nên là chúng ta phải dự toán một cách rộng lượng ạ. 그 예수님도 Kể cả Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님도 십자가 지는 거 쉽지가 않았잖아요. Đối với việc vác thập tự giá, đối với Đức Chúa Giêsu cũng không dễ dàng gì ạ. 예수님이 겟세마네 동산에서 심한 통곡과 눈물로 간구를 드렸습니다. Đức Chúa Giêsu đã kêu cầu một cách khẩn nài, khẩn thiết ở trong vườn Gethsemane đúng không ạ? 예수님도 이 순종하는 게 쉽지가 않았던 Đối với 거예요. việc vâng phục điều này, Đức Chúa Giêsu cũng đã không dễ dàng gì ạ. 눈물을 흘리셨다니까요. Chúa đã tuôn nước mắt ạ. 자, 우리에게도 분명 그런 일들이 있을 Chúng 겁니다. ta nhất định cũng sẽ gặp phải những chuyện như vậy ạ. 우리 에스더서를 이렇게 보면요. Ở trong sách Ê-sê-tê ạ, 뭐 신앙의 아주 기본적인 요소들이 có rất 거기 nhiều những yếu tố cơ bản của đời sống đức tin. 들어가 있다는 걸 알 수가 있습니다. Chúng ta có thể biết trong đấy có những cái điều này ạ. 우리도 Mà chúng ta 에스더가 돼야 돼요. cũng cần phải trở nên giống như Ê-sê-tê ạ. 별과 같이 영원토록 비치리라. Chúng ta phải trở thành những ngôi sao sáng chiếu sáng đời đời mãi mãi. 주님이 주시는 영광이 있습니다. Có vinh quang mà Chúa ban cho ạ. 성경 한 절만 더 Chúng ta 찾아볼까요? tìm thêm một câu nữa.
로마서 한번 보시죠. Chúng ta mở sách Roma, 로마서 8장입니다. đoạn 8 à? Roma đoạn 8 à? 로마서 8장 Roma đoạn 8, 18절 câu 18 à? 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc. 생각건대 현재의 고난은 장차 우리에게 나타날 영광과 좋게 비교할 수 없도다. 자, 여기도 하다사에서 에스더로 넘어가는 겁니다. 그죠? Ở đây cũng là chuyển từ Hadassah thành Eserte đúng không ạ? 고난이 없으면 영광이 없어요. Nếu như không có khổ nạn thì không có vinh quang à? 그런데 영광은요, Thế nhưng vinh quang à? 비교할 수 없는 엄청난 영광을 주신다고 Chúa 약속하셨습니다. đã hứa là ban cho chúng ta vinh quang không thể nào mà so sánh được ạ. 이 세상에서도 영광 얻으려고 얼마나 사람들이 노력해요. Ở trên đời này người ta cũng phải nỗ lực biết bao để có được vinh quang đấy ạ. 왜 학생들이 Tại vì sao học sinh ạ? 열심히 Đại học hành 공부합니까? chăm chỉ như vậy ạ? 그 영광이 크기 때문에. Đó là vinh quang của điều đó lớn à? 왜 사람들이 높은 위치에 가기 위해서 네, con người 노력합니까? Tại sao con người lại nỗ lực lên vị trí cao ạ? 네? 정말 열심히 그렇게 노력하지 않아요? 사람들 보면 Chẳng phải là con người ta rất là nỗ lực như vậy hay sao ạ? 권력이 대단하거든요. Quyền lực rất là lớn ạ. 이 세상에도 Kể cả ở trên đời này ạ. 영광의 그런 그 맛이 있습니다. Có cái vị của vinh quang ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 얼마나 달콤합니까? Nó ngọt ngào biết bao ạ. 하나님 나라에 가면 Khi mà vào vương quốc của Đức Chúa Trời ạ. 훨씬 더 큰 영광이 기다리고 있어요. Vinh quang lớn hơn rất nhiều đang đợi chúng ta. 이 세상에도 영광이 Ở trên 있다면 đời này mà còn có vinh quang ạ. 하나님 나라에는 Thì vương quốc Đức Chúa Trời 말할 것도 없습니다. thì không phải nói rồi ạ. 비교할 수 없다고 그랬습니다. Chúa đã nói là không có thể sánh được ạ. 비교할 수가 없어요. Không thể sánh được ạ. 너무 커서. Vì nó quá lớn ạ. 그 영광을 사모해야 돼요. Chúng ta phải khao khát vinh quang đó ạ. 하다사가 됐을 때 에스더가 될 수 있습니다. Khi mình trở thành Hadassah mới có thể trở thành Eserte ạ. 예, 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 저희를 사랑해 주셔서 감사드리고 Cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã yêu thương chúng con. 늘 바른 길로 저희들 인도해 주셔서 Và 감사드립니다. cảm tạ Chúa luôn dẫn dắt chúng con đi đúng đường. 신앙생활을 간절하게 할 수 있는 마음을 더해 주시고 Xin Chúa ban thêm cho chúng con tấm lòng thực hiện đời sống đức tin khao khát hơn. 또 하나님의 뜻을 순종하며 살아갈 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để cho chúng con có thể sống và vâng phục ý muốn của Chúa. 우리 각 사람의 모든 사정을 주님 다 아십니다. Chúa biết mỗi sự tình của chúng con. 어려울 때 함께 해주시고 Dù lúc khó khăn Chúa cũng ở cùng. 또 저희 연약한 부분을 도와주시고 Xin Chúa Ngài giúp đỡ những cái điều khó khăn của chúng con. 또 주님 저희들을 칭찬해 주시고 격려해 Xin Chúa 주시옵소서. khen ngợi và động viên chúng con. 올해 남은 시간들 주님 안에 귀하게 보낼 수 있도록 도와주시기 Xin Chúa 원합니다. giúp đỡ để thời gian còn lại của chúng con có thể trải qua một cách quý báu. 주님 하계 수양회가 20일 남았습니다. Chúa bây giờ còn 21 ngày nữa thôi là sẽ đến hội tu dưỡng mùa hè. 더 많은 사람들 우리가 함께 같이 갈 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể cùng đi với nhiều người hơn nữa. 또 하나님의 복음이 힘있게 선포될 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để tin lành của Chúa có thể được truyền giao, tuyên bố một cách mạnh mẽ. 주님 시작부터 끝까지 주님 문제 없을 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ từ khi bắt đầu đến khi kết thúc không có vấn đề gì. 많은 사람이 구원받기를 간절히 Chúng 원합니다. con khao khát để có nhiều người có thể tham gia. 예수님 이름으로 Và chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ.